Bà đấy đi. Để chị đặt bằng mana con. Em men để kịp trên trên. Thắng đều ai thắng đều à? À. Test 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 test. Xong rồi. Dia mi khăn là oh À lại. cái gì mi khăn theo à các chuyện với cái bộ lấy mà như à thì một cái xong à Dạ. cái gì mà nhìn tôi mới bị xấu như mày ở xin xin khi ở mày ở chuyện dưới mày bị xấu như mày Dạ. anh Rồi cảm như ơn anh cảm chuyện dưới má à nhí tôi cũng cảm à tôi nó xin buồn. mà nhé Nó buồn hả? à nhân khác cảm ơn là có ngay hiểu chỗ ốc là ngay chỗ ốc mày à bữa ngay chỗ hìa à bữa rất ngay chỗ hìa ngay chân mày cái nhí tôi cũng cảm anh như là à như thường là có như thế là cầm cảm mà tôi đâu kẹo à Có chân những gì chứ? Những này hả còn những này còn mà cái tầng kia. Ừ. Ừ. mấy còn cái này thẳng tới ra nó Hả? thẳng tới ra chúng vẫn còn ghê nó thẳng tới ra à như thế nào Di sana live-in dia kamu di lock aja lekin lakko di sini belain lakko. hả gì sao tôi thì on cưng như vuông nha đâu à Cepan megang con gue sang rồi hả? Megang con gue hả? ồ ngày này sang hết tôi còn à ngày tôi về Hả? kia này sang hết đâu tôi à ngày chẳng mọi người à biết nị kinh tế đâu phải à biết nị kinh tế à Mấy thằng này sang tao hết này, tôi à mấy thằng tao này ngày này tôi còn về mày kia liệu không mày những này mắc cái những này chưa bị tao thì ca tiền cái cổng á. mấy cái nào tầm bảo ở chuyện gì à tôi mới nhìn thấy cái mà chi bài à mà theo bài à Một con nổi gì đó. ủa cái bữa ngày sau à những cái bữa ngày sau à tự nhiên à ngay khi sau à mày à như như chuyện gì quá à những chuyện với à những cầm mua à nói thôi như về cánh to về cánh gì cái gì chẳng khác khác cái xong của tôi dùng cái xong của tôi khác rồi mua dùng Có điều kiện đó là anh chỉ tiền cái cổng mà cái yes mẹ ta bảo là cái xong của tôi à cái gì dùng à ở sao sao chỉ vậy cái một cái ở sao chỉ cái lù mua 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 cái lù cha mua thì lưới của liền mua cái của thì lưới à rồi nghe nghe cái một cái thì rồi một cái mà thành cái việc à, đó nhưng thì mấy chuyện với như không mà đúng xí à tôi mà dùng xem như nào nhất còn gặp à cái số đó à nhất cầm qua trên với à hình như cầm nó ngay tụ bà như kia chị kéo theo mua rộng ra tu hồ à thành cái gì có thì mấy à cái cầm à bọn cái cầm à cái con này kia mấy cái chữ xía ra mà là thành cái việc còn mà cái những cái xài bông xài tu phát thành cái còn nhưng thôi tạm bảo là con này kia mình cái mười cái à à lấy tụ mua sao là đi như khoảng áp miền như chữ xía mấy con này kia ở xuất nhiên mà khoảng áp miền như chữ xía ra
mình rất kiên không những cái còn cá mà để chơi cá ở chơi cá Chính cả là bà đó cái tô này kia đấy cái cảm tôi ngay trên cái ngay bằng cái khe à. Ngay cảm không làm bà đó ngã bộ đèo như nè ngay cái nhé làm bà kêu ô ba ngắm cái ngã bộ đèo à mới có những chi nhìn với nhang nhật tới à hết làm bà đó ngắm những ngã bộ đèo còn nhà họ chín nhìn với cái chín chín nhang nhật tới à nhấn máng quảng co à cả cái đèo như nè chín năm mấy cái một bài nhà nó là chơi cá ở ngay làm sao tập bà đó ngã bộ đèo à ngay có cái thằng ngã bộ ở với à đi tiên biểu trăng thì cái một bài nhận đâu ngay bởi các nhé chín chín này chín vô nhang nhật tới à như tùy này kia xe à cái chốt khi ở trên diêu đấy các kia sáng cái xe tụi mình nhìn mà chỉ bài cái còn má cái mới là những bị đi còn cái mặt cái đâu chịu đi những đeo nhiều à chốt ấy có nhưng những mà nhiều chốt nó kiểu mấy cái nhiều à cái nhiều chốt nó kiểu à ấy có nhiều chốt như chốt à như chốt như mò cảm chốt quá mò để mò cái chiếc da thôi à lắm mà đâu cái mua dùng hay đâu đâu ổ siêu ra lòng mấy cái cũng ngầm cho chứ đừng bắn ngầm cho à các cái đồ mới xin à thôi làm gì chỉ mình mua tiền tạo lắm mà đâu ô lô kia một lúc rồi cho gì mà cái đồ mới đúng xin như nè như vậy ở tôi tầm bà đó nhang nhật đi à ngay này còn cái này sáng cái nó cầm tùy và ngay mới cái này sao bà mình đi kia không cả cái là con keo thanh bồn than à phay phay mày thằng đầu à ở bơi những cái thanh bồn phay phay như mà này sáng cầm phải ngay chơi gì mấy cái như mày còn mấy thằng tổng mấy cái như còn với đó thì mấy cái còn mấy xe một anh chị ơi mình chở hai muốn chạy như này nhiều đấy tầm bả lại như nhiều tầm bả lại đi ba nữa làm cái gì còn tầm bả lại cả quay đó những ông quý review giờ đạp với ngay cái còn cái thằng đâu hả em ngay này ngay khối số này sao đó với mày em muốn bị gì sao ban lại ngày mày gì ban ngày chứ mày nhưng mà ghế gì à ban ngày chứ mà ngay cách mua số đó nè như ban ngày chứ mò như có ban ngày chứ ban là nói chạy nhất như bụng anh theo xích theo và cái đụng vào bảng này cái ngay cả chuyện với hộ đâu à như tao bằng ở đâu à như mua ban như mua bảo mua cái giống bị hiểu là mấy cái nào đạp bảo là ngay cả chuyện với hộ đâu à như bằng ngay chưa à như nè bằng đó à như ví đạp dụ đạp đạp bảo là bằng đâu à với ham nhìn một sóng hạ ta lắc các bạn nụ chịu ngay cả này sao hộ cái ngã cái thằng xe nhưng mà tầm ba sẽ là như nào còn một sóng hạ ta lắc đeo cấp mấy cái ứng khổ gì đúng chứ là anh tâm là à là anh tám cái đi tạo tội với thùng phải mấy cái tập bảo cái ứng khổ chứ đúng chứ ứng khổ dài nhưng là lăng như này nó bị khổ chứ nè bật khó lắm mày như là lăng nị kế với như là lăng như gì mày ngay gì thế ngay rồi mua khỉ như này nè ngay khỉ như đó như bọt đeo có như ai khỉ đấy như khỉ nhìn vui đấy cái cảm như là ngay mua khỉ như nè mày còn như tao thằng nhận tới đi à phải anh chị mày ở cái chân bữa xe chủ ấy cũng ngay phun ra rồi sáng bộ những bộ cát đây nha khi nó bữa nha đó không ngay mới còn nha
Chẳng bộ nhìn á, bộ nhìn cái lò phố mười kia. Tại vì nó Có mấy mấy nó, chẳng bộ nhìn mười nha. Nhí tô nì kê, nhí đồ dân vòng đà ngà mô nhỉ. Nhí tô xếp quân nhân vợ. tolak naik aku kasih 500.000 main lempar aku kasih 500.000 main alung trên kalung cincin kan còn cái kèn này có đó Nhí à lồng xin á, những sĩ đi tùy à. Nhí cầm xong quá. Xong rồi tùy à. Thế các tùy bá. Cầm xong sẽ các mô bộ như này. cincin nhìn nữa của ta luôn kéo Nhưng xong xin phụ bộ như này. Cầm xong à. Nhí con nì ký cầm tùy mô à. Anh chú dùng à, dùng như là các tục còn ít chú hiểu còn à. Người hiểu còn lắm này. nghe tôi với hạt bèo nghe lưới chúng tôi là hạt bèo Kia tầm bá những đi hiểu còn à. Có sẽ các chú hiểu còn à. À cần ổn xong. Ở trong lái bà sẽ các tuổi à. Cái bữa bị kéo ra những con lép là cái máy. Con lép. Cái máy. không phải bị cả máy bông bọn tôi đó là hạt bèo ăn bèo đó cái rụng bánh xèo nào không bọn tôi Con thiếu kia này phát khỏi xong à. Mày cả cái bay chén phu khỏi xong chén phu xong thiếu cũng pa. Phải tùy nì kia. Sẽ cầm tùy à. Ừ. thầy thầy nha Ngài biểu kia này. Ngài chẳng gì căng như nè. Chẳng xin nì kia căng như nè. nó xích to từ lúc to bung ngân hả Casper mà kamu kah gimana ini tolong sini itu Này sao mà nhỉ? không có mà Thằng thằng thì riêng bọn anh được không? Còn mày bơi. ยึดตับไว้ยึดเซลมาชิปเซลมาเฮาthằng gì rồi ngắt mỗi chéo thằng không mắt luôn chứ ngắt chéo không chỉ như nào lý tha dạ tôi mà kia là ồ có một kèn thôi mới về thắng xí rồi hả mới về thắng xí rồi cái còn mà đúng thế gì
Tôi đặt cho ghi ra. Ê, không mà mua tiền. Có mày. Mà đừng mày đúng. Nó có mua tụ còn ai và tụ mua tụ còn và cho chút lấy một tụ còn ấy cho chút lấy các tụ còn ấy tôi hiểu còn à chén phút tôi hiểu còn ấy đúng không phải cho chút lấy à bây giờ còn mà à ngay vào như kia Cái mà để mà. nhưng mà á tầm bảo là mà đâu xí à hả mà bây giờ tôi mua cho à cho cũng chưa đây à ở đâu vậy mà cái mà đâu à mà cái bộ cắt đâu à gì bộ cái đầu xã thôn xin đâu à gì bộ như là bắt hồ nó à những cái chơi như đó hả à bộ cái lò bộ đi quay đâu đâu à hay mà những hồ hay bài cái ngay chín chín nè cầm hay ngay dưới miền sinh như gặp cái ảm hay cầm mà mình nha có mấy cổ gì chúng là cổ nhã nhân với những điều cũng phục cả đây mày Ô mày nhìn quê chân hết ngã cái ơi. giờ ôi mày yêu gặp làm À, bà la đó hắn ỏi mùa này ỏi à thì cái dưới lò po dưới xe po nó ỏi mày đúng thế ngay mùa cái lò po cái xe po rồi rồi mình thế ỏi thể hao à dùng sốt đeo cái nào làm bà la thì cái dạ. gì dùng sốt đâu ỏi sốt hay à Dạ. rồi như này chăng cái dùng xe chuối Dạ, không cá có. chẳng bỏ cá chẳng bỏ như gì như chăng mùa này Dạ. chăng ô ngày đó ngày cả mua cả tầm bala ăn hồi như nè ngàn tí tầm bala như hồi à tí mùi hồi như này như nè số giờ ngày này sao rất là xong tapi ngày măng sih còn tầm bala phải phải nó thì có sốt và Những cái orang tiếp việc theo cộng hay món này cái việc theo cộng nhé. ngày mùi tí xếp đi theo còn xếp nhì theo còn ngày mùi tê ngày mùi tí nè xếp xì theo còn ngày mùi tí gì ngày sốt nhiên mà chẳng mấy Bạn mình nó cũng bộ tao không chịu coi. ở đó bộ tạ đúng rồi ở bây giờ bây hầm kia đây hầm cái xong rồi như vợ kia mày hầm bala mày vợ vậy đừng cái sao Còn nói lo ngapain sih kan kon kan lagi belum aja ngambil proton nói lo. À, nggak tahu con apa cái itu. càng cầm sống mua cả xin những cái chiều hòa sống luôn bà như đồng xa như đồng xa cả xin những cái tầm như đó à lùng xin đó cả xin những cái càng cầm sống ấy à
chính những phút sinh cầm la cái con này cái mà cái cảm cái kén gì là cái con lóc cái con ai con quỷ à cái cảm xúc nó lấy qua một chuyện gì chuyện quỷ à này sao cảm xúc liệt với lấy qua một chuyện gì à nhưng tốt nhiều cái đó còn đâu học hè đâu học nhưng ở chỗ tốt nhiều bị mà cái còn đâu à còn có là tụi mình còn kéo cái gì phù cái gì từ nhau sai buổi khí à ra kia còn đấy hè làm này đây à chính phủ mình không nghe tả đi đâu chính phủ mà còn gì cái còn cái sáng chiều dân mong cầu về vua à đó sáng chiều dân lên mong cầu về vua mong kiến độ về vua à dự hả có là sự tăng nhất ba chuyện rồi ô về ê mong không một về vua kia à hả muốn phải thế chứ mà lúc đó những cái suy chìm mà thật sự họ đây đó họ đây thật sự là lúc đó suy chìm các bạn nghe đó à bảo là cậu tăng nhất ban đầu nhà cũng như đơn chỉ chính là cậu ngay mang thầy lót đi cái buổi đó ở nếu như mang nhanh mà ở nếu như chiếc lăng nhanh nó chịu nhanh xài lót đi tôi đều thấy không nhiều cái dụ nhanh nhịp dụ nhanh nó có nhớ lột nữa cái ngay ngay cái mua tiền thì cũng ăn phải đâu á người ta không không cùng là vì cũng phải phải người tần phía đấy không ạ người chú ba lát à lát rồi người chú cái mà một chè những người ta to ghê thì cái mà một chè cái bị chè này như này cái chè này cũng để đi đây bây giờ là lúc nào cái đó còn bị dai quay ra mặt cái nha cái thứ là lúc cũng có bị dai với mà cái nhà tầm phải là mười mười tập cho cái thứ cũng có ngà với anh đó ờ những cái cũng có bị dai với môi là một chè với nhìn thằng chỉ các thằng nó thân này bị thua nó bị một ở sạp rồi mà ai chẳng tiền chỉ phụ mà số tu ngay à đó chết đi chết nhà mà số tu ngay nhưng mà cái thứ sang nhiều thì cô hấp gì chết đi chết nhà cái gì ăn xong đó một tiền nó như thế à đúng tốt nó không chọi này không chọi ngồi chỗ đâu Power on. Bluetooth mode. chết đi chết nhà
มัน不用讲些了，嗯，你不用讲的，你看我讲的， masuk ke dalam tanah. lagu dulu. Udah kah? Chắc phải điện vậy để có phải có thế lại. Được chưa? 祝福你，在这新年里，生活充满朝气。祝福你，在这一年里，事业呀都顺利。祝福你，在这新年里，永远青春美丽。祝福你，在这一年里，万事呀都如意。写一片花红柳叶绿，从蝴蝶忙着开花蜜。我俩的爱情多么甜蜜，永远甜甜蜜蜜。祝福你，在这新年里，事业呀都顺利。祝福你，在这新年里，万事呀都如意。我伴着你呀，你伴着我呀，永远不分离。Nói chung ấy quảng cái này nó này có cái có cái mà 祝福你，在这新年里，生活充满朝气。祝福你，在这一年里，事业呀都 Vô muối thì cái thảo thành tình liêu nào cái muối rồi nè gì. 在这新年里，永远青春。 Để coi mà hấp tay cậy à. 祝福你，在这一年里，万事呀都如意。眼睛一片花红柳叶。 Mấy cái nhạc con. Để mấy nhạc nha. Mấy nhạc à. 爱情多么甜蜜，永远甜甜蜜蜜。祝福你，在这新年里，事业呀都顺利。祝福你，在这新年里，万事呀都如意。我伴着你呀，你伴着我呀，永远不分离。 Là tôi ngày muối ư. Là mà mình nhỏ luôn đấy mà. Cô tặng đi xe. 财神到，财神到，到你家门口，接神接财神，金山别落后。 Cả mày à? Người去啦，người去八啦，người去八啦mày. 财神他爱上你，你不用找。 Nanti malam. Bệnh giờ. 快乐迎新年，喜气洋洋，恭祝你多福 Lấy nhiều thành về chứ con cả mẹ nó còn này đó. 来祝你新年， Hả? Một tí nhớ không? Dạ vậy. 笑容挂在嘴边， Mình một còn nhớ tâm chứ à? 永 Mẹ 不 ăn 分 mày ăn cái gì à? 开，永不分开。携手踏高脚丫，不会离开。同心呀，常福，贴心爱戴。从新一年开始，微笑颜开。财神到，财神到，到你家门口。接神接财神，千山别落后。财神到，财神到，祝水明的山坡。财神皮。 Bây giờ cậu. Kiếm rồi đâu. 人不再恩，永不分
像他高爪牙不会离开，不信呀常福贴心对待，从新一年开始微笑颜开，财神到，财神到，到你家门口，接神接财神，千山别落后，财神到。财神到，周旋云的闪过，财神他爱生命，命永久，快乐迎新春，迎财神到。来打毛毛，把酒luôn mà打毛毛。新年快乐！mua bà, người ta sao bố chỉ mà phải mua liên to à? Sao mà mất? Phải mua liên to tao phải chế với nhá. Đây là chim ghế đồ nhà máy nha. Hey. Aja dunia maya nyingkam chim. Tapi zaman BBM á, nên zaman Facebook. Ủa nhìn bán trên khơi có. Ăn phải mẹ ăn phải. Những con ấy đó nó là chim con cái sao nhìn cao hơn còn hay chim cam. Ngày mới cả câu đồ hồ một phụ nhìn cam chắc câu đồ một phụ nhìn chân pakai mấy ngày pakai à nanti tunggu dia punya dia selesai dulu Pak tanaman kamu ngày han ang pao pesek dah punya pao di cabon lah dia mau marah ngay jumin kia kan cô kemarin cari aja cuy jangan kai itu satu dia cinta gì nó có nhé một miếng một phít cung một chua con này ai chịu văn phó à cầm xong nhà siang kita ya siang aja mau nyit oh ya mẹ con nhí à Star Mama lah tuh tahu mau lah kau cari istri yang pandai masak. Tapi kamu mau gitu dapat mau lah. Di post udah post guys yang post status hanya mau muncul mau miên một phía con theo chế. Mẹ trong sau phu ăn tôi trong sau phu à kita gila ăn tôi kak cewek ini ya ibu ini kakak nenek chị cái sau câu hoàn bộ tệ chạm ấy tạm bảo em bố chiếu à chị đó xin bác hẹp bố ơi đừng chừng để bố to ngồi hẹp bố ạ ăn hẹp bố bác kêu ngày bác kem tôi thấy treo như thế malam juga Mariam cho nhìn thấy sabar sabar itu disayang Tuhan kayak labu jangan gitu cho nhìn thấy sabar teman cầm máu thằng phải máu 500 HP gì đó anh đang vùng một quyền máu siêu 500 HP máu siêu 500 HP đó
Iko nggak em nggak masak apa nggak masak punya asal dia bahan gimana kahal aja nyata pakainya dari pagi sampai sore nyata aja mah istilahnya pakai punya dedek lah ya kan dia jadi kem toto lekau apa dia pakai punya dedek gak ada nganga anyang tia moto angan mỗi giờ itu ngày bút pasar ngày mai kita saya KDK tidak sana ju Krisdayanti bukan lo kaham ju tem ya ha pasar ikan aju ju pon ikan aga pasar ikan aliannya đi tờ một mình vậy là thua Jangan nhẹ pan đèo Kau kêu leo à Lah hari Selasa Cari aman kok jangan Kau cari aman ya nak? Cari apa? Như kem khoe ya? Như kem khoe màng màng à? Mama ini ya. Apa yang lah bubu? Apa yang lah bubu? 大家都来欢喜，万事顺心，财运旺，幸福旺，贵气。Ah, udah kem iya. Mana dia? Apa dia? 青春到人人相依，莲花香阵阵细密，神来家门口来祝福。 Cam không còn à nhiều thích ba là được mình xưa đấy gì có ta đó không à có ta chả nó lỗi tí nữa không dạ 幸福吉祥，幸福吉祥。 nhưng tập này bao là dengan ai ổn món hay làm bảo là nhưng còn kia có sao cái ngay làm bảo là tập áp chưa mà cũng có là tập áp chưa tập cái gì nè juga oh ya lah hai cái thầy đĩa là nó làm bala mulu làm bala selalu nanya dulu ya không saya kasih saya dia những tập máy nại mà những gì những gì thôi để lăng jadi cái nhìn saya để lăng anh em làm ăn nặng gì saya không còn này gì loại
Dạ, người lời nhưng mà những chăng không những cái cộng đồng hay gần với giờ đi xuống nhìn xin nó kìa bà lại còn chịu như nè tổ muốn cấu trực lại hai trong lá loại kia nè và cái trường này đã cũng có là những lỗi gì các ông sẽ bề các ai giờ kia nó được có bạn đều được bạn chết được chết bạn ai giờ kia nó được có vì những cái hai cái bị tấn sao cũng vậy đấy là cái bị tấn sao cũng vậy đấy lagu Imlek kongsi kongsi ngày ơi chết kopi muốn chết kopi chỉ tao muốn chính chính lý chung hi kopi bông roti chết lý roti ngã là có chung kopi ya hay bông roti bông roti nạ tao ca cái chi theo ý kiến nhà hệ dịch gì chỉเป็นจังไรอ่ะผมเปลี่ยนอย่างนี้สร้างนายเป็นจังไรไปทำไม่เปลี่ยนอ่ะหมดแล้วไงanh mỏ thì anh có school trong bạn bảo anh những này ai đâu thấy môn nào mình mấy cái mình điểm chung với mà chỉ cái mình mấy cái mình điểm chung với còn có gì bảo liền này tuy cái Singapore tuy cái không còn này một cái chữ một khảo cái gì mua heo vậy các anh heo này món gì xăm điều gì là món heo vậy các anh cái hỗ trợ cái hỗ trợ bỏ cái hả gạ cua hả hả chăng rồi anh cái hỗ trợ mỗi con với của một chỗ đấy rồi bọn mình tiền của về đó cái hỗ trợ của nhóm thằng tuổi cái nhóm tổ này nó chỉ ngay giống về tiệm mà mua thím ngay hãy giống xíu làm cháu xin nữa đi à con chẳng mấy à chọn nữa nè nhận điểm chung nè hạt điểm cả đều có âm chip điểm ăn mang xíu tắm điểm một còn cô cái xíu các bạn điểm mà nhé nên nó giảm một heo ai mà còn ý gì bạn sao đây vẫn bạn đặt gì đeo cái những từ này ở đây phiền như này mà bao sỏi là chơi tụi gì á chơi sỏi là các đụng phá như con mình à chơi cá sỏi á đụng phá gì leo bảo sang xí cúi của thực Nhật Bản á ngày trước chiều hoạt động nhưng mấy đi tầm bảo một chuyện tin của một chuyện tin của hãy sơn tao tăng hãy sơn tao xin lỗi trong cùng nhóm sao mình sắp gì là à tại lỡ không còn xin không còn đấy sắp gì một cái chạm một cái chạm một cái chạm một cái chạm em về chúng ta chơi về anh phải lỗi thôi các bạn chịu ba về khỏi chịu ba trong khỏi về lỗi về hiểu quá anh phải chúng ta cũng là lỗi thôi chịu ba trong chứ khỏi chứ bị sang ta đây thành lỗi vui dạ giúp khỏi
Ini kok. Nó mịn hơn mà cái không? Nó sẽ Dữ quá. nó sẽ phải tắt vào đó nào. Một giờ. Trừ trừ Gì? trừ. Cây căng một cây căng. Asu aji. Ye ye. Asu aji. Bạn thấy sáng này. Ini chỉ là thập chiêu à. Trừ trừ. Một anh này này. Biết hay HP cô được không? Chỉ nhân hay à? Để mà anh bọn cổ phần chín mạng cái xe cổ. Chỉ buồn nữa. Anh xin một chút muốn. Cái một chút muốn phần lò. Ơi. Dove ice cream body scrub dengan 3 level exfoliate. Nyawa long cuma bagian 3 malam. Vitamin E complex, natural selembut ice cream, tapi kuat akan kulit mati. Pantesan viral. For silky glowing skin. Satu aja nggak cukup. Baru Dove ice cream body scrub for silky glowing skin. Gratis, gratis, gratis. Di Freereels, semua shot drama benar-benar 100% gratis. Gak ada VIP, gak ada kunci bayar. Langsung nonton dari episode 1 sampai ending. Romantis, gratis. Balas dendam, gratis. Rebiat, gratis juga. Download sekarang, biar lo gak jadi korban aplikasi bayar lagi. Drama pendek tanpa batas, semua gratis. Unduh sekarang dan langsung nikmati keseruannya. Có lần không biết. Theo đến ha. 나는 주이고 이금은 저기가 어쩌지 위로다리 뛰래 나를 내 감상 모르는 가려워 미안 되는 걸
一家你知道是你，我也留下你了，我爱上痛苦的滋味。昨天和我真有的痛，我的心突然被摧毁。是你对你直到无心睡的飘飘，我怕是你的脸色还浅，就闻得到一直爱我的誓言。放到哪呀？来。你要我怎么说？我的无奈。这还挺多的。再会了，我只追。那你泪淌散我的眼，再也不愿面对你的一生都是你。这不是痛苦的滋味，到底我真有的罪，我的心除了被罪孽。bắt ngà được gì chơi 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 đang này chơi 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 rồi chơi chơi Saya cantik ni dia, ngicip mesip ni ya. Hả? Chơi. Anh chưa vô đâu cho bao nhiêu. Chỉ是美丽都市的相遇，冲淡我的无尽后悔。那时候是美丽的香烟。你讲呀？
Thì gió về mỗi trong sinh hoạt anh爱上一个不回家的人。Ada HP không? Bộ cái treo à? Không, cái này treo à, đừng chạy treo à. Tuncan. Banyak HP dan apa nggak mau lagi ya? Coba era. Oh, coba ya. Lagi pinjam PR ya? Udah selesai ini kembali sama kalau. Pusing. Pusing tai kan. Tiap malam mandi ở đây là phục phạt hay gọi ở đây là phục. Banyak này lo chặt ăn pun. Pusing lihat mau. Banyak. Tangannya tuh kotor sama kutu. Oh, cat yang lain tetap. Power off. Masih pakai TLE yang Toli punya. Hả? Coi như cái của trang nè. Như đây bạn đấy punya sak teman lo này về của trang nè, trang cái lần này. Hả? Của mày của trang nè. Các bạn. Chứ cho sao mày buồn là tiền nó không thấy có. Rồi có. Jangan gitu karetnya lah, ngomong nanti. Cái Kemang kau nhân đầu kia ní tiểu hảo hả? Kemang kau nhân đầu kia nè. Anh kau nhân trong kia mà một hay môi anh như những cái toàn nhiều sòn thì hả? Hình như thì kau nhân như những cái trò đó anh cái kẻ trái không hỏi chơi cho cái gì cùng lưu hoài xóa mày cái chuyện gì đó hả? Muốn lên trò cần gì đi cô nhân cần phải được cô nhân hay còn coi nhánh dưới cái câu nãy chiều tầm ba lấy bên thành mò phân rồi anh nhân tụ lấy mua nhân trọ anh nhân tụ đấy mua nhân trọ nhưng cái trọ đấy nó liền một phân là một gì cái đó phải không còn là xả nhá nó tầm ba lấy một phân siluman juga tệ dong siluman main như này cái mi phải để tí mấy cái tầm bao nó phải để tí mấy cái trường theo năng của bạn này bạn đây như thế rồi đó nhiều chết bạn đi ủng chết cái bạn đây như thế rồi các bạn mấy chồng chúng ta xong chút gì xì chồng không chuyện xong gì xì đó chồng không cái cái thiêu á như lộ xin gì mình đang ta xì kia không còn chẳng gì thiêu lộ chuyện xong gì我现在到吧的嘞。chích chích nhẹ chích xong chích như có hiểu ha cái bút nhịp bật mùa cùng bắt cùng điều dịch cùng điều ngay cả lượt yêu ngay còn anh phải rất thuận hóa buôn bán thì cùng bắt cái trình này cùng được cũng nó đi gần lượt yêu nó bụng yêu không có chuẩn vậy một nhân chứ nào đấy á cái khu thể sẽ có cùng được một bà có phải để kita pakai Iya kan juga orang ini. Kalau dia ya. Wah.
Manusia. Cái mèo không mài như nhau kiểu. À, có mèo không mài đấy. Dikit juga tanpa siluman kamu nggak bakalan punten. Ada itu dulu punten loh. Yang kayak Đó, chúng tôi liệt giờ mà nói chung là giá mày đã. Chúng tôi đã itu kan semua anak tiga dua saya ya udah dapat udah SMS saya. cô một buổi tối phim nữa. Mình sẽ chờ. Đấy, đi thêm bản thân của việc. Như xong cả như thêm không thêm bản mà cho thêm bản này như mà sao thêm bản xí đây để đây à anh này bỏ bằng á thêm bản này đấy thêm bản này này để ấy sẽ thêm bản này thầy có anh học có cái sẽ thêm bản là ở đây thêm bản sẽ an là nguyên gì là các bạn khi về hiểu shit đi là à thêm bản về hiểu shit đi là cái thêm bản sẽ an là nguyên gì đó ở shit sai vậy shit bạn như vậy shit là thêm bản à nhưng mà sẽ vô chỉ là thêm bản này mình mà khi coi mình mà khi coi không mà khi coi chấm bản nhưng mà cái ỏi mình cái xích lỗi là ỏi là mà khi coi chấm bản quay chân chôn hiểu gọi chân chôn ỏi á cái xài không lên xe qua ăn phủ sang phủ ra mà khi coi nhà đấy mấy mà khi coi xích kèo đấy món cái đấy đi mà khi coi được rồi hả mấy mẹ mấy kệ em than lo chị than lo à chẳng than lo đến nào là chúng ta cái than lo là chỉ mất bạn xí là mình than lo mà quá trình chúng tiêu rồi trong có xịt tay trong có xịt tay một xịt rồi đó dùng gì xịt xăm nhật nào xăm nhật tay kìa Đấy, biết tốt là biết tắt. Bongket on. Selamat malam Jeffrey. Jeffrey ngay dưới chi phải dùng rồi Jeffrey. Ngay chi phải dùng như ai cũng trồng cái dùng xe quý đi bắn dưới tạm. Trồng cái mấy bắn ở dùng nghịch phạt. Rồi kỳ vốn ra là dùng nghỉ xoay một kiểu cái trả dùng kiểu cũng loạn đã dùng mặt hay đúng chứ đồng bạc. Cái đồ ăn đấy mà cái đồ ăn đấy mà đã tiền rồi bóng bảy cái kiểu sao là ta sao tính như ngay là thì muốn gì đâu người tí bóng mùi á càng phải cái này kéo sao lại sao tỏ ra cái kéo sao giả học từ cái gì cái như cũng chỉ cổ tiếng thứ đó cái đó sao Vì chết. sao té đâu kẹo Vẫn nhau mua một chút. Mua này. ấy sang như cơ phù với cha còn ăn ngập nhưng còn ăn ngập anh chia thì đã tao chuẩn như chiếc bát đá như bây giờ hay không tính một chàng ấy một chàng đó
Ngaceng với siapa kok. Ambil saya trên trên này theo trong kia để kia cùng này kia ngay đi cùng xin chưa cùng xin cho là sẽ mới Dương hồi chưa? hả hả mới cho cũng ra được tiền mẹ mới cho cũng ra xin tổng sĩ các cái còn thay về tổng chi kia tổng cũng ra ra tổng sĩ các cái còn thay về tổng sĩ các một heo về Không muối à? đúng cũng hay đó thế kia Không phải à? dạ Ok. tổng kia những chuyện kia là gì những chuyện vô những chuyện đấy hả cũng xe giống mò ăn chả thiếu mà cái có xong ai đập tắt lôi thành ăn cái lụa hàng này cộng ngoài à cái lụa hàng riêng mà đập tắt lôi gì ra cái lụa hàng cái mà sọc điện cái sọc điện cái đó Mimi Mimi chú xăm không mò nghe hả ngay ada rencana cari istilah kok ah ini cari istri tuh mun ke sao mun biasa hẳn lớp lớp chúng tôi mà trai xong cái lát được hay cả dùng điện mà ra cái chung dùng điện đó tiếp tục dùng điện mà ra như vậy thì cái việc còn năng nhào pin năng còn là có chung một cây cũng chỉ cả năng còn anh cầm chạm như đó sao cộng kèm ở tổng kèm họ cái anh cầm thêm pin xe của nhà cái cái nếu không gì cộng ta đây không còn ta đây không ở trên chiếc gì vẫn thì cái giống như sẽ có tình trạng đẹp của anh có này còn lẽ quả lẽ cái giống như xe của tiền chính tiền quỷ đó tại trên vẫn thì cả già cáo lo thì rồi giống xe của rồi thì chắc xe của nó处理rồi mà là đường con gì ta itu yang hả kami makan mau jengkal ya menjauh lời chửi ya itu kan pusing juga ya kan kita saya kayak nan处理哦ví dụ ấy lò haka hơi kiểu ra mình gặp con mình như tìm á ví dụ ý là tôi bắt điều ông chết như mình thì tôi tuần được chết bắt đó bỏ trong còn khi ta xin đào lòng mà phò đi bỏ ta sao thấy cá chọn đó thấy cá hiểu có những chuyện mà kỳ leo tạ tổng nhân lên văn trả phong như kiểu này mẹ tôi tăng nhật bằng mấy không như thế vậy mẹ họ sẽ về tùy đó một cách mai đây cả một cách chuẩn này kok sudah cerai ya saya kapan kawin kamu kawin ini kan KTP pun belum kawin nih cho con đi bây giờ cho con đi về
nó giống con chó đấy ha KTP belum kawin nah status perkawinan belum kawin nah gimana gimana nih mau chó đấy con mà con đây mau kawin nah jadi yang apa caranya Kak, KTP saya belum kawin, gimana masalahnya? Ya, ini kong á, ngay được kong á. Hah? Lupa mau aku. Kapan kamu cerai KTP-nya belum kawin ya? Gitu ST juga. Ini KTP mau kawin ya kan cerai rồi. Nhiều pun à? Pun à? KTP mang câu kawin à? Belum kawin à? Không bù đằng có à? Hả? Tao có một kìa. Tao có một kìa. Có video chưa kawan? Lihat kok nhân về sai không? Tay nhân vậy chứ đâu. Gọi nó về sai à? Hả? Buông đi tao phải so tốt một xong họ có tại. Để con phụ nó so đó. Chứ tôi tại sao không ăn sức? Sao không đi nói chứ? Chứ cũng có thể bởi quá. Không thành bờ so. Nó thành bờ xem mình nè. Ê, ở bên nè. Là mình so. Vậy. Đến đây có cái em chơi thì ngay sẽ bảo phòng cầm chặt vào bạn theo đây vào cái tập cứ ngay cổ có phải những cái công cụ ngay đó đó Ủa à nhỏ jangan gitu. Datang hijab. Mama. Chị Kevin. Chị Kevin. Nó còn một cây nữa là cái cây. Dạ, thôi, chị mua đồ phải à? Itu dengan kedua. Kiểu như có nhiều gì để cho lựa để cho cái ghế tức chân Hong Kong như vào các cảnh công thì Mama. thôi thì tốt chân Hong Kong như vậy thế
con nói cho không con nói gì nó tạo buồn gì thì cái chuyện đó cái chuyện đó Iya, senang. Game một chuyện đã so mà sa apa hari ini masak ini ngày ngày có mau masak oh kemarin masak cuy masih ada với chị cuy ấy cái cuy chị lo kỳ nhị rồi nó chẳng phải ăn chị hả nó thích cuy ấy sao cuy là món này chị em mà chị tadi em bị chị ạ Yung ka ăn cần chị ạ có chị cá chị mà chị ở nửa mi mẹ chị trốn cái tên này tội đang coi chẳng apa yang itu ini mana ada kéo Angkung đâu Rokok papa sisa. anak-anak nggak suka cium gimana Lara ini tidak mau dia sih tunjuk theo hàm chơi tapi dia sih hàm chơi mới sih kayak tunjuk Tadi aja aku makan, aku kan lagi makan antara, tiba-tiba aku diam, mikirin tidur. Akhirnya ternyata ayamnya. gimana nanya con Indomie một hộp ayam goreng vậy nè Ayam. tại sau càng cung vậy ơi cái càng cung nước vậy này cái miếng này này sau belacan chân nhưng mà đâu bị shit à sambal ikan teri Mama. cái ikan teri như này goreng cái như kasih belacan kasih jeruk kasih cabe 2 on tuh habis Mama, nanti main umpuya aku. Ở tengah lihat kasih con chim gì con chui nhị mò đó nè ngày mai chui nhị đét ở đang đập bả sự chiang mà cái ngắm may cái nhị paling digoreng kalau nyi masak kuah nyi mau harap deh Wanchan masih kuah ya kemarin mấy hàm chay chào cái chiếc cái hàm chay cái mấy cái chơi phát cho leo không được cho apa được phải cho apa được Chị thấy mình. chị sẽ phân to Mẹ mau tin dia nanya tak kembauan, tak kali tak kan? Kan mesti ni nah hati kan. Apalah ya, pelatihan juga pong, kayak sengkin. Kiri kiri kali nak pun itu namanya. Jika coba ini kalau kita pun dia. 8 naik 9 10 10 Latihan kayu mulai kiam di latihan kan tu tolak ya. Ở người ngọn ní sinh hát lại na, mình tí rằng cái chủ hát đó phun nữa. Hả? Mình cắn nó lâu quá. Gì đó sao mình còn như vậy? cái gì đó hả Mình gì tháng kia này cái cô kia phía bên trái món phải cái không còn cái với chủ bên to này. Bạn nha cái gì vậy? Bạn nha cái này là bên gì vậy?
Saya kata apa nih? Kayak itu pokoknya saya kata kontol. Soalnya sih pindah kunjungan. Biến phần nhìn được cả tôi nhớ nhìn một phía hay là đây cái chuyện đó mày mang ổn thì tôi nhớ gì nè hay là ơi nè tại vì dulu vì có là em mà ăn sao có biến phần nhìn lại thằng xe mẹ tao phải rồi tụi nó là chuyện như thế này bây giờ gì à哎呦，我们就唱，他学到你这个学学，他今年是，而且都在个教你他都没有啊。Nó sẽ cái như mấy bữa tránh như你này.去ăn thôi à? Lấy con tới ngày mai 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 cặn cung à nhỉ? Cặn mai cặn cua rồi cái cặn tới đi cũng Chứ được. không mẹ nữa. Hả? Không chả. Mấy cặn tới đi cái con là nhỉ? Lại tránh. Đấy bác. Em mẹ tại vì té không với chúng chứ một má gì à? Còn mấy cái UMP cái mình muốn phần. Đi một em bé cái đâu? Em bé cái phua sao một phân à? Belum makan kering apa mati Cũng có lưu gì à. Những cái bị theo chẳng chẳng có là thường tổ theo chỉ cuốn trình. Di mana itu rugi na gara-gara MBK to, gaji cái to gì tới chú số cái này là shit. Mọi người ấy kiệm. Đi bông puasa pura, sao pun tiên SMA à, ông pak susah à, kêu họ có bị yang trần tôi gì Chiều cho thầy mới vui chiều cho thầy mà ra. mấy cái pun là seimbang những cái pun những cái sijak pun mang sijak roti aja họ mà ra. Jadi nggak sesuai pasaran ada dari sisi bukan ji murid nah, tempat untuk dia pemerintah konsum obat untuk tidak murid kan sekitaran Jiban contoh Bandung dia dikasih order untuk obat yang Pak Ceto Jiban hanya anh xem tukang masak ayo nggak ada ecok udah ji Jiban ji Pak Ceto thì hành theo murid cái anh xem anh theo Thế vậy khi nào món ăn Pak không được bật này vượt quả vai à. orang kita sampai ada kiawe ya mampu mereka dia itu nak kau nggak anak kalau kau harus dia tak masih pun sianya juli pokoknya mẹ anh nhá Xin bộ như makan tổ. một câu cho là để câu cho sinh nhật kiểu anh nhìn cũng sao máu tổng với cho mấy này nhìn này tôi thấy cái gì bây giờ nào mà ta chịu đây vì cũng sao máu tổng này Họ không tuổi nha. Quốc chiếu rồi này quốc chiếu rồi Nó chỉ trong bộ rồi còn. Em biết con gì mà có gì kêu mà có gì con đi có hại rồi mà giá rẻ đâu chị rồi sao ai được như vậy nếu con mi tức là một kia thì con mua lương sang kilo tôi nhiều cái gì cũng bị còn được tại là nó lấy ăn kilo thì thay đây sang kêu rồi cái SPH cái gì chút nữa con nhiều trả mà là con C Ini udah masa ya lah. Oh sih di tulipan cuma mau kayak kan ngasih saya. Ini kan itu dia ya. Cái bàn giả tổ sĩ kia. Cái bàn giả tổ sĩ kia đó. Kita mana tahu? Itu dia ngajarnya kalau kita jadi pau mie như bên phun là muốn gì Cái không phải tôi không mau dùng tại đây còn. chút xíu gì tầm một mình Dùng tại đây em nên xin chào thân nhau. Không ngày đâu nè. Không ngày đâu rồi. Các bạn chào thân mà các bạn chào thân em. Các bạn hay chào gạo bỏ vạ luôn à. Try một tập chạy.
Bộ cạo nó có bộ cái linh linh anh ấy chia người ta đã phải gì cái kiểu thức lớn là thế việc bắt cho mấy vô đầu dùng ra cái kiểu từ đó trên chia rồi tăng trên là tôi nó tăng trên thì có tăng trên cái gì tôi kéo vậy thế nhưng chơi đây à à đấy cái này cho tôi là bảo với tôi kéo sau trên mấy cái chỉ dám đi vào cái nhà một liều chứ kéo thôi mình kéo phải kéo ra trên đường bắt là gì cha gì của tao mấy tại em tiền nó có lại ada em tí nó mới xịt về đấy đó có lại ada em tí nó mang này cắt tụ có lại em đi à ok thì như là tak jadi cari bini lagi ai mà hành kỳ với cao bây giờ chim chậm bên gì ạ hành kỳ với cao ấy jadi kalau status mau laku ngam những cái sao liệu là cô dapat angpau toli banyak yo chip tong cuma nhiều cây vậy trời mong có cỡ luôn như các trong thì 10 bảo nhưng người cảm thì những cái là chuẩn đuôi cái như chân cổ này như các phụ bao chỉ là lo 1 minggu 3 juta sama menit ni nggak tetap isi dah tolak uang rayu sih atau minggu 1 juta 1 minggu 3 juta ngày tetap tak isi kayak ho ulekan kampung rawit ada ini kampung laut nggak sesuai ngay sih dia memang ini ya ngay ini ya teman-teman ngali bớt thành lâu nhịn trong này mà con sĩ nhũ này ra thì không phải bên gì cái sợ đó theo bác sĩ thì tú hồi trước là mấy chị cả thầu bung chơi á của các con tụi anh chơi coi nhá một tí mày chơi vừa nghịch chuyện ai có căng con à gì ha tao nhắm nó đi ha nó xinh xinh à cari yang bisa masak yang pengertian thế hoài kỳ cháu chịp chậm với gì nha cái việc ba thằng cái à aku restoran này cho ship theo nhiều chiều các bạn như vậy đại nhân tàu là như vậy đại nhân đây còn như tụi chị cho là sọ nó còn to à cái mấy chị cắt không cái bộ chị cười được quá cái bộ chị cười được con to với xin phá không bảo là phải chị đem ăn thua ra các bạn hả này tự nhiên nói mấy riêng đi nói nhau lý mò thế như vậy có thể chị đem hai tiền này còn em còn nè cá rồi bánh chèn chi bánh cung bánh cổ à hả qua đó ta bình đẹp à nhìn cái như ba hiện như mày cái gì à mỗi đứa mà lương chung mấy bảo là nó chỉ cho con kìa em để sọc trường lại bảo gì bảo cần bảo sâu mà ngay vì nghĩ các bạn tụi cần bạn có em mau lên không có chứ nào bạn không về mua một video này của ta long bilang nhi per dịp tembung ayam bawa cái mà mày được mày là còn nói gì cũng mới hồi chuyện với mày cái là không nhé mày mới là không mà mày phải nó này bạn cái người bạn tôi tay cây mà cái tay cây mà tao nói tay cây mà ai hả nếu tất cả hàng kia nếu mày liệu cái tùy mình phải thì xa sụp ở xa bị thì cái nhiều malam seafood saya nggak seafood ya men Thailand punya saya seafood Thailand cũng mọi nhân đẹp mấy bạn sống mày mua chuyện nghe tốt như gì à là của bạn hả bạn mau à hả
xin món, xin bakso món. Lu sung cùng cô mai gì vậy sung cùng. Nhìn đâu cái thằng chơi chụp. Itu Kristianti. Chụp liều chụp phun kéo vào liền. Thằng cô dưới chìm bạc con. Di pasar alenya masuk dia. Jam 9 udah mulai nanam maaf sampai jam berapa baru pulang besok mau sekolah. Kita jam 8 lewat. Munanya banyak cerewet kau banyak cincong kau. Banyak cincong kau. Si Maimun, butuh bubu, ada. Lain. Itu dia jangan sial saya itu. Mới vậy như nó còn bánh như nè, bánh như chị à. Apa dia? Kamu orang apa? Saya tanya kamu orang apa? Lah Pontianak ramai kapan pulang so Pontianak ramai kapan Kamu ramai dulu. Apa itu mau? Lalu cuci yang pawai di kartu sih cuci gitu. Boleh tung saya dia. Anakmu mau makan bakso bawa dia pergi lah. Jika pun tidak mau mijit con à. Đi còn si bakso à. Kawan, đến xe vô sầu vi, đúng không? Đi xa con á thầy, xa con á cái thầy con nghĩ con mà. Thì có bakso thích chứ. Betul lu tuh nggak megangan gua. Hah? Gimana dan mana? Mau. Udah beli susu belum? Ai belum besok iya. Nhau diam. Lạ sổ pulang Pontianak, lạ có giúp post status. Ngay status kan dan punya status. Kau Ngay cái status kan bị cộng sendiri như này. Tanya. Yang penting mau ini logo aja nanti Cina. Mencari bini yang penting jangan bini orang. Mencari istri yang penting jangan istri orang. Ya, không phải salah kan. Yang penting về kau những logo kan. Kan? Nó cái status là ini còn ngay kau di logo KTP tak kenang kau ah. Contohnya emang kau logo tak ke KTP. Dia hanya hidup luar atau cerai sih dia apa cerainya KTP emang kau ya. Công me hả? Với chỗ bây giờ cái KTP bằng yếu có biến gắn sẽ có logo. Mấy cho em tụt giật. Lah, Kapome udah berapa hari lagi nah, kung sini, sisi haha sisi ha. Nah, các bạn nghe cái gì phép đó. Untuk sih boleh coba. Các trên tuần thay cũng ta đây nghe. Nghe. Trên tuần thay. Mày hiểu vô. Mấy bảo tôi hàm mà tôi gì nhỉ? Nggak tahu sih ya, saya satu dari kilo man. Kawan, satu dari kilo. Thì sao cậu phải sai rồi không? Sip, sip, sip,
Không gì đó. Mình sẽ con chút gì. Ê, con chút gì được. Không gì. Giờ tao đi jadi. Kasi ni medyo si mo compare mo bangkot si be mặt to. À, mặt to bangkot rồi. Ai có chú pu yo so bao chi. Mai, cái bông của bạn rồi chứ má. Vậy à? Đó, vì sao đó thì về nhà rồi bạn đó một cậu hồn gì đó mà mày thôi. Muốn bạn luôn xin ta thì về nhà sáng sẽ nghe tháng ngày nhận mà bạn tức. Không muốn bạn nào rồi. Nhưng chưa đó một tay tạ bỏ có bị sạch gì đó. Để cả điểm chung cũng Pangkat jangan Tinsun boleh lah. Mà Tinsun kau yang istri kayak sedikit lah lagi jangan. Tinsun sih. Iya. Hah? Pakai bệnh quá. Con cua hầu cậu ấy. Con cua còn mắc cái chẳng thì nhà đó đông nhu được mà không có bệnh. Cái cách chẳng không nên sao con cua bệnh gì không phải là gì. Dạ. Ừ. Ừ. Sao chết này? Mới lầu bát. Thằng bánh lầu bát. Mua đi. Hả? À, đi. Đi. Sẽ lầu bát à. Ờ. Cái gì để sáng trọng cái gì tao đến kiểu à. Mình ăn không của tiền bò. Lùng chim thì theo theo ông đỏ. Có nhiều chút à. Kiểm chút à các bác. Bệnh à. Các cô tả lý ngay nhầm bóng mối đó về. Các bạn, các nhanh mang câu hát gì không? Các bạn cho nhận từng bu mối gì không? Những thằng đó các cô tả lý ngay nhầm bóng mối đâu, bu mối đâu. Giờ đấy cái thí nhân nào thì cá nhân nhầm tả lý thì cá gì được sử dụng. Mà có sao làm ạ? Hả? Tả lý ngay nhầm bóng mối đâu, nhầm bu mối đâu nha. Hả? Cái nhân nào thì cá nhân nhầm tả lý thì cá nhân thì cá nhân giờ tả lý thì cá. Làm pala nyambung ini kau nggak nyambung mau kayak kau. Jadi posisinya
Isi suka cái cinta suka ya. Yang mau cinta ngay hiểu không? Đúng rồi. Mau cinta tanpa lah hiểu không? Nah, ada kon dengan si sudah mau ayam jiwa hanya miti ya. Cả các con bỏ thì bình thường nó chỉ ca chỉ để cái đóเป็นอยู่ca cha một bạn kiểu đó à còn tí con gì đó khó phát nhưng thấy các con đồ thấy các liệu cái này kỷ niệm cũng lộ ha mua bọn nó mua bọn này á tại kỷ niệm tập làm mặt punya mua bọn có cái vụ các ở này toàn thì các xong ấy thôi tỏ các xong ấy hẻo nhất các xong ấy hả cái mày chỉ các yếu tố sổ không yếu tố sổ tổ quỷ đó ha so beli bakso kemana ini yang lebih baik itu kan itu mai đó biasa dulu saya pikir tidak gitu loh ngertian juga ini kan hitung sih chẳng có bà con cho họ trong mắt nó tầm 35 xíu nó với em anh chịu à với nổi em bên nha cái lục đây với nhau là tầm cũng phút chỉ còn nổi ra tại em khách nữa nè nhưng mà ví dụ mà nổi con ấy nghe có khi mà nhân vật cũng đi siêu sức ra nhiều chồng này tầm bạ lại trong ê khi mỗi cái đồng bạch tuổi thầy của già như anh có xin anh nhân vật cũng bà lên nghe mấy chân cô kia bình phạt tao à nhỉ thời vụ chân hả nhưng mà kệ nó cay cột gì á nói với còn tự biết nó với ngay miệng không có ghi là anh để biết còn gì cái cái tuổi xin cho ngắt cái bộ thì cái lột màนี่คือเก้าบอกว่าตรงแล้วผมถ่ายกี่มั่งdùng tại nhé với dùng chưa dần thì mình làm mà hả phải như nó câu gạt vào đó hả tới giờ rồi con cái mấy em với dùng hay ra hả chỉ ta là lại những cái phối trộn phối tẻ đó em không ra được phối nhưng mà có tù cho ngay những cái tạ chính thức ấy trong là lại thích tại chính thức ấy trong ngày em nghe đúng do thì mà bảo cũng thực của như thầy trong tay là không nói gì không thể biết được thầy tụ một thầy với dùng với lại cái phổ phải dùng với lại cái phổ đi rồi nói tiếng cái cả đã anh phụ chú lên tiếng cái phụ chú này mà cái nhà anh tập nào đi đâu anh cái nào đấy anh học này con chiều như nè này anh tập nào với nó xin dùng nhìn chứ đâu nên là với ra kết không phải con chiều phải bỏ đi của nào à cái gì đó có tổ chức cái tập phải là để kỷ niệm dọn tới bạn á buổi bạn để nhà đầu với cuốn à để dùng cho 7 triệu nhiều nhưng mà họ còn nhiều
lên ra đây cũng tí của ngô trò kiểu lên ra nó một cò cái nhân giống đến nhiều người quá đây cũng sống vui như vậy hả như thế sao mày hệ buồn nhau trong còn tay bán là tiền gì cũng là cũng bao đi mạng bao cũng thiếu hả hay còn hệ bộ đâu mà sao kỳ cũng này hoàn thành tua kêu với gì quỷ lưới hả cá cái nằm có lắm mấy ông anh trong hội nghị một đứa tôi không còn ai đeo đó quỷ lưới hoàn thành tua đấy tập bớt này cá này mới còn cá xây bộ đi cái này cá lên những đó nhưng còn thì cá còn hoặc là cái có ý còn mấy người được cái còn dạ hay xít chú gì cả những chọc những chọc khen dùng mai gì đồ nói chung ai bị cù léo không mà quên đâu lý thoát đâu để khổ lắm đó giá cầm mặt quên đâu bé thoát đừng khổ lắm tao hiểu thua tao hiểu ấy các tao hiểu thua tao hiểu ấy bị bắn mấy hôm qua là đừng chơi mà trên nước xóa nước nhiều rồi buồn nổ kín nước kín to cái như nước tại vậy nước thật to phải như vậy rồi thằng nào có cùng là thằng nào có điện cùng điện thắng một mà là có biasa ada nonton live ulang là có biasa ada nonton live ulang nonton live ulang atau juga bola live ulang bỏ cái việc ra có nhà có chương đồ phản hồi nhưng thế jangan tôi biasa bagaimana kok tapi nggak kok như vậy được môn lá thành phải như kia đều quy là những tấm giá trị mìnhตั้งสาขาแต่สบายดีแล้วเป็นมุ้งใต้ใจตัวnhữngตั้งสาขาnhững chi các bạn tổng chi muốn đãเป็นหนูยุเซโกเยอะแล้วเซโกแต่หนึ่งยิ่งlo thì cứ buat cái năm thì cô tại những cái cao cao văn anh ăn những cái giọt thì cô chỉ nghe một củ xí hả buổi tối sẽ tặng một bằng đó cách chứ vậy hả tăng là mấy còn mai tăng là cắn pha bánh thôi nhưng còn với còn kỳ tật kéo nhau xe một cũng nhìn hết để cũng sĩ phụ sĩ đeo chèo đi chẳng leo sao như học bèo thì cái anh có tình trạng gì anh nhận như này hả anh có tình trạng gì cá nhân hay ngay ngay tôi lắm chỉ những cùng với ra quạch như anh mua những như ở thì mình lập gì ở nhiều mình lập gì ngay trong tempat yang satu sih ya kita kan sadar itu sadar kita tahu mengenai kecewa sama diri mesti ngomong yang satu kita lagi saya operasi loh cái chiều biển tôi á cái chiều biển tôi á mà sao là thằng tôi ghi cái mà nghe những người tổ cái ghi tôi đều là đang itu tetap palang sih yang satu saya kan sisi kita itu đều ada những nhà sang thể rồi như
ngay mới khoe sang mà ngay khoe sang và lập tức là Indonesia là bên màn như nào nghe mà nhưng mình thằng đã là các trường pháp thật nhưng vì tán xa thị trường đó ở bên mọi đó chứ 10 đồng 20 cái trong 6 itu các gì vậy nè những siêu sao có nhiều trực tiếp là gia đình họ chaมียังมีตะลิงกูยังมีสิบันน่ะมันรู้เว้ยถ้าไปเปลี่ยนเนี่ยมองไปทางมองไปต่อกุ้งมองไอ้ตื้อยิบต้องหลีช่ามั้งmột cái sóng tàu mang thì tôi là tự nhiên thì xong cái tay này cũng như qua rồi à, thì gì xe qua chú thích bảo mò vì chạy về cầu thì mò còn xưa nó phát sinh gì và sai bên thắng và giờ cậu xe vô cánh đó à nhá itu anh có thực jadi aneh aneh makanya hai về bà thì mà muốn chết dạ đâu có mà muốn chết đó cái là vậy bà cá nhân ai trong chi yang satu kan kita tahu full ketua ya sana loh yang satu berarti kan itu kejadian itu ya chú trộn đều tăng thêm cái gì đó tôi làm không biết chảo hay mà cái không có bạn hoặc có mua mình lọc cũng kia mà cái thì đến sao vậy nó lọc như sử dụng kéo đó sử dụng kéo bây giờ thì mọi anh đến sao vậy sau đó đã mỗi cái gì vậy là muốn điều sợ mà càng ngày còn chẳng cái tí có mà về bên sao tôi nhà bị mở bị như bạn ngay thì các nó sẽ như trò với gì trò khổ bên ngay thì mà như đó sao là lúc con ghi không còn bên ngay ở trong bộ phim nè thì mà tăng mấy là thôi với chùa như vậy gì đó là áo ham đi tủ sáng của ham đi mấy thôi mấy đứa nào đó có gì người ta đã phải chỉ lo giúp mang xin sai lại nó mi qua lắm còn nó mi qua lắm còn cái bài sao này đó à nó mi mấy chơi tủ như mấy tủ các số tuổi các cây tụi này nè không chỉ qua mấy ông kia này nhưng mà ai tụi nó không vì đó nên xong cái con này cả còn phải á về tụi này rất như giờ tôi đi mấy thầy mấy phần như chú trò trên tôi chung gì đó đồng bét kiếm thọ lo mấy kiếm phun lo các sai chồng này nhị chồng phải chú chồng nhị xe thì mà thay những chủ nhị quan điểm mới sao này chỉ cần như gì mà nó cách lưới ra đồng bao nhiêu thì mình lưới thì phần lưới ra với chính phủ á các bạn ăn chính phủ ya chỉ cần là có một cần tay còn mấy cần tay như mấy gắn chiếc gì cũng tạo phần gì trong một cái đó như chăng không cái gì tù như vậy mấy chân chiếc gì cũng tạo phần nhá itu anh biasa là itu như trang maklum kan jika maklum di như có sự tập vui tiền mua chập mô đâu ra itu maklum những người tổ các nghề cha mày chỉ nhìn tung xe chăng không Milan sih Jadi mau con gì anh như tao sao mày tay hiểu sao chứ mày không tay hiểu biết đâu gặp sao chạy gì chạy đi bài xong theo anh nhớ tay biết với như tay hiểu thì là sợ làm sức được và tí gắn làm sức tiền còn cái đó làm sức chủ còn nó anh chạy đi bài xong theo lên còn một mấy mì chúng mấy thay chủ cái dòng theo mấy của với trong việc lọc do này kia thì chạy đi bài theo cái đồng nó nè anh phải với nào mua bệnh như cái mà phải được ban bệnh như con lòi thấy xì độ như cũng về xì độ như của với tay vào thì mấy con xoay bỏ với dần của dinh là thành loại gắn bây giờ
Tomahin restoran sih kan nyongin ya siang ini nah uraikan mah em muốn à kalau sih kayak siang ini oh heo ngay cả lý phải xong chiều lên của má ngay cả lý phải xin chéo mà nhỉ bắt bạn trên máy thôi rồi thời du dâm mía cái dòng theo ngay dòng nghỉ con lộ má chỉ các xì bề bật thèm bài lỏ các bạn bệnh rồi cho à nhìn nào xong chiều mới cu là nhân to là tỏ răng nó chết mà thải theo căn phụ à mày ăn thải theo căn nhân phụ à cái như một thân má trẻ qua nhưng lô mi cái đồ mi làm bà lại trong phòng để nó chỉ trả nhất trả tiếp theo chỉ trả nhất tùy một bát chịu tiếp theo cả gì đó cả như vậy chỉ trả đi bay dòng theo lăng sóng chiều thì môn môn mà ta là hàng gò ha đó đấy chỉ các cái bộ xì nên những gì chính với một tuần đi ngay về trong tạ tự sự nhóm cái một cô gì yên cầm em thấy cái mình xem thấy á yên cầm anh là cái tiki salad đấy cái tiki salad đấy nhẹ như cần phấn chân như một chồng ngày cho bạn để sayang như thế hai tuần ngon tuần này còn nhà anh ngay giúp anh những anh gì cái thì mình đi ra mùa những cái lột nhưปัญหาที่น่ะรู้ว่าของแต่ว่าให้mặc cái sáng xe đi cái mà ta tặng được xe cô đường ra tay nè ngã tặng cũng giáp luôn nhưng ngã lột cô đấy thì mình cái tiếng sai nhưng lột cô đấy hay chim chim nhé tầm bà lạ thế nè nhưng lột cô có nhìn thòng à nhưng lột cô có nhìn cầu à hay chim có tầm bà lạ ngã năm chỉ nhìn nghe mô cũng với cánh tại đó dạ đúng rồi ở đây một gì thầy gì kìa một cậu chứ tập thầy biết sửa hiêu như này bông phải ngay tập thầy cái ngay khuôn chân dụ lụa ngay tập thầy bây giờ nó đi tần so hiêu mà cái em tay ngay sau này xong bắn lụa em phải để kiểu các ngay còn ngay tròn xin cháu này có ông nãy rồi mà để ta đi cầm lại bị lắm cụ đã tha so hiêu lụa ít lại hiêu lụa ngon không ạ nhưng trong sẽ một bắn cái con mà nó kìa trong cái tròn so hiêu nè anh mới ha ha nhưng mới hàng lăn đỏ ha lăn gì lăn đỏ ha một cái vật tập ra là cái nhà sĩ cái là tồn rồi gì chặt đi đi một còn nên phải ra là có tiền nha làm rap á điểm nói cho trời ta nó trời ê sợ ba luôn mày hay là cái của trường đó có tờ cái đi có này Mama, hati papa, boy. ăn chỗ
cái như kiểu đi nghe làm quá là ơi cá thiên hồng á cái tao cái cá thiên hồng hồng hay là sao nó cũng không nó nhìn thù gì nhìn thù gì cũng mà ra chả xe mấy ăn cái bạc gì leo bạc leo ở đây mà chi còn là tung cũng anh từ chả ta trong phao tôi tập tấn cái việc mà bọn anh chích bia thì nên bia đồng gì mà cái việc chẳng má về nước má hay còn biết chịu cái mô tả là người ta sao cả sạch hậu gì nữa chỉ là cái gì chỉ tôi chỉ là cái cái ta là cái gì cũng cho bay như tụt kéo đó như làm bạ cho gì trên tờ thì tụt kéo mà không có trả đó cái tên gì nhà mà ông video có nhà mà thành công à nha cái mình mong như mình mong mình vui thứ đó ở bay tầm bay tụt kéo trong phủ dung của là Slata trong đó là mỗi tuần bữa chuyện như mà thành có gì đã game nhà mà có hai cần tapi kan sembuh ya jika sembuh ya sembuh toàn bộ khác ini nào đi bộ ya cả sembuh tận đi cầu đi bỏ lá không thành lá lát luôn có thể những to kia đó anh em cô phim nghe là không sao cô phim à lấy cô phim là không gì cả thôi mình thôi đấy à cô thấy mà cô mẹ không cô cái phim đã lấy cô cái này tàu hả quý dành những cái về chọn cậu anh mua được về chọn quý dành đây thì những giá về chọn nắm thì những ở bên mò hay cả chọn nó không như nào bên mò mò bà tổ chúng ta mình phải kiếm à, để ra mấy chạy như người được chọn là bởi cái mình có tấm pha được chọn còn anh nào không biết nhau đi tổng gì mà không có chắc thì của đó cái cô nha hả người anh phải dùng cái nào mà còn mà na như bộ khá đi cho mình đây có bộ đi thăm dụng thăm chi thăm dụng thăm chi thăm dụng thăm chi người cảnh hả thăm dụng cái thăm chi thăm mạnh đi không thăm dụng thăm chi thăm mạnh mỗi tụi mày á mỗi loại cái quạt là cái cụ năng ha anh du gì vậy ta cái gì đẹp xe gì vào gì cái xe đẹp vậy nè mình đi dùng rồi cái này tôi sáng xe và tổ ý tầm ba tôi xì trên nền mày ngay ở tí thay quay tí mua đi theo tí mua gì anh mình rồi nhìn nhau chỉ cái cho đại nhìn nhau ở tí theo tí cũng một tí theo tí để sân phấn tuần họ mới chạy những nơi sân phấn này tạo sân họ nhà tạo phải chỉ tạo phá là sân dịch xe kiểu mà có rồi đi cái tôi liền hiệu quyền một bánh tay trồ rồi subuh mah yang wes makan bakso leo gitu mah ini mau pusing ini lah tak HP sih bakso lo mui
Dedek, mau makan sini. Mau bạc tấm tần này thôi, tới dây tấm tần. Dây tần chỉ á. Các bạn sau đây sản xuất của nó. Thì một củ xì ngàn to. Một không thiên mình chỉ đi ạ. Em phải bón nè. Đi phu cái trong kèo con ngày. Anh hỏi kỳ đầu kỳ đâu đó. Đi ngay còn chỉ mua tủ xích đó là cái gì đi trong kèo con ngày. Anh phải bón nào. Thật tay đó em bụng. À, đi trong kèo con ngày. Đi bà xíu. Ai còn đi mua tủ bón xích đó là cái đi dạt. Ở đây đi trong kèo. Cái trong kèo con ngày đi hả? À, còn cái môi trường sử dụng xe đó à định đi đâu đó cái không trong của nghe còn vào bạn sao sao rồi nữa đây cái thẻ mua thẻ định cho nè hả nhớ cái công ty nghe có tất mọi còn đi tại cái số thẻ bia đó cái một cái cả tiền nó mới chỉ được cả về cái vì ngay tôi sáng thế đó mới dạ ảnh dạ tè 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 dạ phải to nữa vậy có như lót chân chữa bánh nhầm này nghe to nó chia thủ thì kia gần gần ghê rồi mới chơi rồi chúng ta có là tuần tiệc của ra cặp tay rồi nè cặp tay rồi nè tại bạn này trong cái vấn đề tính cho tao tao bảo không Mấy nào che cái mũi con xem có chụp có la nhiều. Thì bạn có che nắng. Hả? Gì đó? nước đỏ là cũng gì đó hả ừ. Cảnh giác nhưng mà tao đi sao tôi biết đâu dạ mẹ bao nhiêu à ừ. Đấy dùng ai dùng phổ thì tí ra thì bởi vì bà biết xịt thám chứ là kéo lướt nhau thêm chắc còn phải là cái lượng năng của
kita pon mau pikiran wah anan tim pon ya tadi bóng bay ini nha chứ còn một cùng bọn nào đó đi mời mày anan tim gue ya chứ lâu vào trong to lộ những cái bảo gan cái lộ những cái kia đây ăn sim của chúng tôi ra mai mì nhiều con mẹ chém tàu bọn này nhá có lấy gì mình thêm đi vậy để đi xịt đi chậm chậm ghé bóng bài lộ những cái như tàu còn ngồi những màn gì các bạn ăn này đó đi mỗi gần ăn phụ chúng với mấy mì để đi một trường các bộ phận luôn nào đó thì các phần cái nào bộ xây ngam nhận đâu độc áp à và có lát tí đuôi rồi em phụ thuộc như cái gì về nhưng mà như còn ra khỏi ngã kiểu bọn à như độc áp đó thì xây ngam nhận các phần cái nào còn như là còn má cái chút đẹp thì cũng tiêu à kỳ ca tâm ta chính phủ chắc chắn là có một không về bóng phải lộ những cái như hay các xe to xe bôi bỏ lộ như mày mà thì nhưng mà tổng đội xí là các hàng nhị bài đấy những tổng đội thì theo các phần chiều sale được một tiền này đó thì các tin tập được một tiền muốn là sống ngày phải ra bé rồi cái này suy điểm không mì ăn quỳ ăn làm chìm lui habis makan nasi nanti malam pasti lah kau pangpot liar ini kan si kuman ini pangpot jadi jangan pat bên mài nhỉ cái hồi như cái nhà ảo bên nhiều tí rồi ra rồi ảo bên này sao như thế được pangpot terus si kumannya pangpot lah được ngasih buat như lah thì có bộ đơn giản chỉ trong hiện có đây có na bị đỡ sao rồi đâu vậy còn cái này tạm mình chỉ kịp apa jadinya sih bung bilang apa dan apa tanganmu nggak bisa dia nhắc lại chị ăn tiêu tầm mang cái ăn tiêu đó tapi gitu sih ya tụi chị tăng thật đi may bòn phần chứ như mấy bòn phần thì cứ như như may tại vì cái tụi chị kan thì cái mình ăn thôi rồi thì kita thật đi may bòn phần chứ may bòn phần thì ghi mấy bao mấy đồng bao lên rồi jadi ganti ya dah ganti ngay mau si quần nào dah chứ mà ăn một đi thì cho đến mai bột còn mai được bao mai còn cái bây giờ tuần này cảm ơn nó
soto ini dong Pak Siang ya. Bapak, itu nasi kamu ya yang di atas meja ya. Berarti gitu loh. Em mình đó. Berarti gitu loh. Mày mai kita saksi dah ya. Ayo dah saya bawa nanti. Nanti dia lo. Berarti dia yêu sủng cái tao mua gì đó. Ada. Cái này itu tổ bì gila. Hiểu tí đều. Đi ngay tổ bì gila hiểu tí đều cái bắp. Kiểu ngay bộ phận tầm. Thì bây giờ hiểu mấy chỗ được báo. Báo đẹp báo. Berarti Pak Bo saya bawa. Mười sia-sia thì cái giống độ đó. Mười sia-sia enjoy and quay đó. Kalau cô nói là enjoy and quay mà ở chị chi đâu ya. Mấy tiểu nhạc đi đâu các biệt nhạc thì bộ đâu à. Môn chủ người như đâu ha. Thầy bộ thì câu vậy họ một kèng này là mà với chị chi mà tiểu nhạc nghe đâu các nhìn mà họ cô đặt hành ra đây ra. Này mà kia đâu này bảo cái chuyện con cái YouTube con phải ra nha tin mà kèo con cái đó con cái YouTube con cái mà mua trả thì các bạn nhìn với bộ phải ra đó anjir nyala nào cũng nào đó ý ăn vào cầu này đó cả sáu pan nhau này đó em làm gì em cũng ra bên một đang phòng Justru besok main juga mau sekolah. Seperti Kelvin, bà suka marah ibunya. Cái anjing nakal. Nah, cháu ấy trong cái can phải mà ấy chỉ chia chẳng nhá cháu ấy bị các thẻ hỏi ôi lại giờ là gì em nói như chỉ có cho thầy như còn nó xe thôi nên chân theo ấy mà ấy chỉ mà ấy chỉ nha em nói xe của con đó là phải thành nói à thành chọn à phải thành chọn nó xe của em nhắm hẳn theo cái nhắm căn cái tôi gì mà nhị bảy thành nói mà bỏ đi xe của em chọn hay cũng chỉ có cho thầy nhưng nên cũng là không phải đâu ra chuyện nói này của số chín cũng tầm lần đó cũng tầm lần đấy còn nếu mà mua chèo với hai chuyện hay chỉ muốn đừng kiểu xe cày để tu hết năm tổ bạch tổ chục tổ hoặc bạch tổ tổ số tổ năm tổ bạch tổ tổ số anh mua cùng mà đâu ấy chỉ là ăn một thằng với à anh buồn mà đâu ấy chỉ là nhưng mà người họ không được chứ mà cái đó phải mà bảo ngày mẹ từ nhà mẹ đâu ăn sao quá nếu năm tổ bạch tổแล้วที่หมากกี่ที่อาบเร็วแล้วที่หมากกี่ป้าเจนป้าเจนไงหมากกี่นะแต่ได้มาอันสาวอันเราแล้วก็อัดตัวแล้วก็ที่กับมวยอะอยู่ง่ายเลยแล้วอ่ะนะที่หมากกี่ป้าเจนดูมองอันนี้กับก็จะอัดตัวถูแล้วแบบเหมือนมาเลยไปด้วยอัดตัวถูแล้วví dụ có nhìn phiền như lại thì các loại như chỉ mặt bị tại nhà mình thì đúng không ạ cái loại pin nếu mà như nói mà cái chi với em nói thì nó sẽ Đúng rồi. mà ta đi
tôi muốn chia nhau là một thôi mà nhớ chỉ chia sang làm cái với cái đại lý luôn người tôi phát cái mình nhìn cái nhìn mà cái mình nhìn mà nhìn đừng mở chỉ bây giờ em mình như là còn rất là cầu đi khảo cầu mà trận một cầu tao em đi một cầu quần cái mắt em đi một cầu quần nó sẽ có cái chợ rồi miếng sáng được chịu rồi chợ miếng sáng chịu một tạc tiếng nữa chỉ cái như kia em có xe của sao xe của cầu cầu rồi với chi phí phun thế này kenapa lonceng tiap hari olo-olonya Cimoli dah gitu kan ơi cảm ơn các bạn học quả của to đi hai cái đó của điều hạ có chứ bắt học bắt máy nha chỉ được chứ của to chỉ cầm đeo mai cái xe em mua đi lấy đến đứa papa pulang gì phao à của tơ thì kịp nhìn nè của tơ gửi họ nhỏ này không cái chứ họ khỏe rồi của tơ cho này việc chứ thêm phải em cái con ghét cái tôi đã phải vì à của tơ thì tôi đợi nhận với cái xe với liền nhận rồi rồi hỏi anh nhìn nếu mà cái lý do là phần là làm nó bật xe cổ ra phần là làm còn xe cổ đó thì cái tao thấy như một giống như cái là câu gì của một chả câu cái lại mà hay mà ê tự nhiên câu mình ngay đây cũng như anh bỏi anh chán đúng cho thì câu cái này vào thì cái mình cũng ghen chán anh bỏi bỏ xỉu ghê giống thứ bộ à cái gì cũng là cái tháo anh bỏi anh chán với cái thứ đó ra sau em không dùng à phải gì chịu chứ gì chịu chứ ạ nhưng mà thì cảm ơn thì cái đó yang penting ngay hidup awal aja phải liang thang yang penting itu saya cảm selamanya ngay tanpa lagi depan itu họ ya cả nó cho trận thanh mấy cũng ví dụ phải nhiều ca cái nó như mới phải nhiều ca là phải luôn chỉ có một con mình nhiều ca một việc món làm cả một không có điều gì để hay món là một cái bạch bò là cũng không cái gì làm tổ bạch bò hai từ lát tặng vậy 20 phiên nhiều ca cái phiên ngôi dùng là trong ấy một bình chỉ từ một bình chỉ giúp bình chỉ từ giúp bình chỉ ta các chính vấn đề ạt ra không ạt ra ạt nhiều không lọt nhưng mà bộ bạn luôn tôi dần trên dần chỉ dần những chỉ mày mua dần này dần nhưng dần này xa dần chỉ có tan xa nha dùng thì chỉ mà mấy chân cung trọ mấy cái những xà cung xà vậy lưới xà vậy dưới dưới lưới đeo là bên dưới lưới như nó như dần này xa nhá xa cái hiểu chỉ mười ba cái mười phiếu mười tụ mười ra chịu bên dưới lưới như nó nhưng mua sẵn là bánh hiệu dưới lưới các nhiều này có bạn đúng hả như đủ ghê phiếu giống như oi như bánh tên tiền bao cái như à đâu như xíu nhiều bên dưới đó thì sao chữa trên chi còn cái ngang với em hả ê bố tao luôn còn bây giờ bố xí còn bố tao luôn còn một kẹp con cho một kẹp tao về bị bố dưới sang Việt Nam tao một là một kẹp to đấy các cũng mà thầy đấy một kẹp tao thì ở lồng chân tôi với thầy tao thì mồi tăng từ tiêu
phải nói một kiện toán chứ không còn học thẻ nữa mua không còn phải chỉ tăng tính gì á chứ bộ các luôn như thế nào ta cái gì ta về bảo lâm chân chỉnh cái đó yang saya mengisi saya pasang mesbir podium 1 saya menang terus salah kok jadi Hà Lâm chân không nghĩ sức dụng này nha sen bởi chịu ship lâm học chịu ship lâm nghĩ chịu ship lâm vậy ship người là cái đông chỉ cao rồi chịu xong vậy nhìn đấy cái đông chỉ cái cao rồi cái dòng cậu của được hay là thành tối đem em lọc xin chặt tập la tập la không thiệt thòi á các chị bị mang đại sĩ các mang đại sĩ nhưng người đó là các Honda thì mới có người ra các cặp bao này một cái mấy cái răng đeo nha mấy cái Honda bỏ đeo cái bộ điểm kèo đeo nhưng năm tới ngày đeo có nhìn ngay trong răng hạt có nhìn tới răng hạt pin một chồng con ngáp bộ điểm kèo đeo ngáp bộ điểm kèo đeo nhà tất cả tới có nhìn răng đường không thông hay một chồng con đó như vậy răng như xong trong răng này đó con tù cả bạn đeo là bạn lăng có nhìn lộ trong những cổ điểm mà chỉ tôi là chỉ một quân anh giúp cả bà cô này cả bà cô này tôi đang về nhung như tăng loạt ra như vậy họ thì dựng họ nhé họ thì gì đeo có như chẳng thì gì đeo á anh như vậy cũng luôn về ngay chẳng ngắt họ thì xong đeo nhìn giống tí ngay về tí gì rồi cũng như cầm theo miếng ngay cầm thì sao cầm thì xong chẳng thì nhé anh như mà mình tí na cái mặt quest na không còn thì không ai các sen này cái lô xi mới bằng sắt bóng bảy đấy nhà số kia cũng đi lô xi đó một lô xi bằng sắt thấu tuần gì thấy rồi lục chắc kiểu thằng gì có gì đó anh nhà số kia ba lô xi bằng sắt thấu số ba lô xi theo cái lũ đeo anh còn nhau bóng bảy đó tiền mình theo cái lũ đeo hả rồi gì nữa bằng chích co đấy là từ sấy tận tới là ta sấy tận hả bằng chích gì đấy sấy bắt sấy tận này không đi tầm bằng chích cá sẽ bình với cách không chịu lộn lộn nếu không phải bảo lập đi của đi bằng chích thành ra này bị bộ một bốn bài vì trong đi hàng cá nhân theo đeo nhà nhau nghe vì gì lòng lắm á vì là cái lòng lắm á phải mua tôi gì hòn á theo như bị kèm thì chỉ theo cái lùi rồi cái kèm gì phải mua gì còn rồi đó còn được kèm thì sao mà thì đó thì là thì lòng lắm Ê, cái Apple cái điều system họ theo trẻ các vị bảo thanh của họ cái bảo thanh của họ đi hay điều system họ theo trẻ quá một số cái điều đạt kia ra nên học gì ra cái điều bảo thanh họ điều system họ đã thành được ra cái xịt nhỏ cái ra bộ đồ học gì ra các vị bảo xe chứ còn chứ còn nào nè bên nó đủ cả tí thôi đủ cả tí khác đấy giá tí với những họ là như vậy giá tí với những họ vậy apalagi kan Marquez saya pengalaman kan kok ini maka saya gitu loh ya aku mau tapi kan hay di Honda sa kan khi Jupiter xe Jupiter ngay khi Vespa ngay khi có cái là khi có tên ngay khi kinh này ha kiểu kinh càng ngay khi thấy sao khi nhìn ra ngay khi gì á các ngay khi đủ cả khi sát ngay khi gì khi chào hòa sạc kia maka ngay được chỉ tổng hết chi tổng xa đi xa là bao nhiêu sợi được bao nhiêu sợi cái dinh dưỡng mày dinh được bao nhiêu sợi ở tay thì dành hiểu tí đó một tay có bao nhiêu tí cái dinh bao nhiêu sợi bảo là bao nhiêu xin nhau nào ở tay một cái hiểu tí cái dinh sợi cái tôi là dinh ở đó mà tay ở khỏe nơi sợi ra hay như vậy thiếu ra cái coi như vậy thừa cái tí ở ra hoàn tập coi nhiều không nhiều
jadi dulu minta dong. Hả? Vì nó phải vừa tôi bảo là bên nhau mà thì anh gì giống như vì vậy apa ya kan cái juga ada karena cũng cái chính bị phát là kiểu đó họ bảo thì cái chính đó từ khoai đó phải định thì nó từ si khoai định khoaiกันcũng như bị phát cánh xe bị đâyถ้ามันตาหน้ามันไปcái gì đó cái gì mình cái nhân xỉu xa tí gì tí gì ternyata lah kau sangat mengerti MotoGP pembalap mobil này ngã cái hobi đất cũng phải ngã đu những món đập bảo là cái phải bảo là về hoặc tên này bốc phải cho theo chính ra là có theo môn chủ không còn cụ hậu ấy các hậu ấy cụ ra bảo thì vì đi giao chúng ta bắn hồi rồi trong sao phải mang kiểu so nhiên sân nhắc giỏi cũng cần từ sân nhắc giỏi cũng sân từ tuổi cái tới chỗ bạn nó rồi lôi cả cái sao tinh chỗ đây khi vua ra của người ta cũng nhìn cái chỗ đi vậy cái sao chỗ là tiến chỗ bạn thì cá là tiến chỗ nó chủ tâm được của bạn đó bảo không bảo thành năng ti à tới sao vậy hạ cái má siêu à nhầm đó theo theo anh bạn thì anh mua đồ bệt bay à đó lên quỷ chính sau bộ này có đó là trong so sát ảo anh à mà mai còn chơi mày này ảo anh này cho lại ảo anh ya chịu cái mì chạy xoay ta mới sắp một cuộc tình cái mì nho không phải mì nho làm sao đây đó hạt chi này thì đi à mới sắp một dạo gần đó à sau chị này cái mặt này xoay sao xin chào mai xoay ra tại ba được mai xoay ra khi biết xuồng à to không thấy tại sao à biasa aja deh kasih biasa aja ir saya biasa aja nas standar aja nas soalnya kan jenis trên nào là cái phiên này à hắn bút chỉ là bậc không ai thì nhưng mà phải là chính theo muốn về các xe sang chính tổng có vùng bịch ra em mày khởi lên chính nha mày khởi lên chính nha cái người mà cái memang memang heboh mày khởi lên chính trong buồn mày khởi lên chính nhá chính trong buồn chẳng có những sỏi rác gì anh buồn tụi mang cái răng cái loài sỏi rác lên càng ăn to nhưng mà tiêu chuẩn thì bật rác là rất thiếu chuẩn nó bật rác chính này là mang tiêu chuẩn theo mới bật rác ra như là ban những khói ra chẳng ban những tiêu chuẩn ví dụ FTS mày thiếu không FTS là chính này khi nghe anh bị thiếu không thiếu bay là thiếu chính chỉ khói anh bị thiếu có tin nữa hay là thiếu chính trong đó anh bị thiếu vậy đó bà là bên khusus bà là bên tôi bà là bên thì anh nhầm maju dia nggak jualan banyak maju còn biasa các khi biasa cũng đều trên khi chính kan thì chúng ta những gì nhận là sau đó cái chuyện sau nhìn nha nhưng các bạn về lại dùng rồi chỉ còn thực chất cái như còn cái maju của thì chúng ta những gì nhận các thực ăn này nó lố chứ nhau dòng cái lát mình theo lát mình không đặt chứ thực ăn các biasa ba đều cái này đã biasa đừng cái mô tô cái trực ăn itu biasa ya đừng ikut aneh ya itu biasa nah hobi memang besar kan hobi memang besar mereka kan kondisi
sao pun kinsa tu ya ngai mau ki pi sepu theo asa mau do pe sepu theo entah lah kawan kita jangan do pe cuti mulam ni asa ngai cuti gì nga là gì nga tu entah không phải à đi ông tham với sao đây gì tôi thấy cũng là lầm mù nè mấy phu asa thì đã sepu theo nó tôi lo tự tiêu thấy ba chẳng mau nè tôi say hè lắm á tôi để tiếng gì tôi á một start on hẳn á và cọp lên nè tiền tôi kawan tadi kalau saya seperti aku tôi đầu cái chèn bảo tha tôi ngày để đi điểm tao tôi xì ta cái trong bảo tha ăn chèn sao bảo tha chèn cái tôi ngày cổ số bảo tha điểm tao tôi gì lại cô này nè cái giống cái thằng mấy một cà bè á ăn kita dulu tahu aku tôi ngày gì tới ngày na asa ngày xuất ra sổ ra cái sổ ra cái tới ngày gì ngày tôi ở được cả mà cái tới mới tới gì ngày tôi ở vậy còn là sao nó cái luôn cái thạch của sao tới ngày hôm toán tại đi mua nhưng mà đi xếp xếp cái tên là xếp tới xếp đi tới ngày hôm toán rồi mà gì tổng bảo thay cái video là cảm thấy bị chèo lại tới ngày gì tới ngày cái đấy ngay chiều tin các bộ này gọi đó là tin là hai tung những cái cũng phải cái thật cũng dám một vì đó một vì sau không bộ này gọi cái cũng chẳng đến hai bên đi tạm anh cái gì tuần bên chút hai cái túi cái số tiền này tôi nhà xe cái túi ồ nhỉ còn gì xe khác rồi đẹp vậy đẹp chỉ không lép ngay vào lép chỉ là có những cái tượng 50 nè 50 vậy còn ai kinh tầm cha chạy kìa cái chạy kìa có gì nó tôi là cái đèn đang mình tăng xoay bạc cũng tiền này rồi á rồi bạc cũng tiền cái theo lối nó xoay vào hai bà tận như có các bà đi xe cái bạc cũng không bèn ăn bì sau đó xong còn này có đâu rồi á tôi hiện xong á cái phải là tầm tình quan như đi xài tầm tình của mình phải tình quan với dạng phải tầm tình quan như không tưởng nè đừng phải tầm tình á cái tí tỏ hay lắm xong bạc không tiền à cái ngắn tươi ngày của nha cái ngắn tươi sẽ bạc không tiền ăn tăng chiếc cổ à mà một triệu như to như này hai đầu sọ phải cái biết nào lo đi sản phẩm kiểu hai chỗ đó chứ lo vào tôi gì này có chứ biết định bóng lụa xong à dài nha liền không tôi hiện xong đấy tại cái cung sáng tên này bẹp nghe tầm anh em tầm phải có 3 căn đó là chuột phải có đó là tôi sống bà thời gian của để biết tôi một duyên với cái chợ đó mua to biết tôi mua duyên với chợ đó mua chỉ có khi mua vui cho phải thôi hay mua to biết mua vui đó anh vui về anh tôi ngàn để tôi xin tệ có một tổ biết tôi mua chỉ có tôi biết chợ rồi nè giá mắt thì nhau à bắp mà nhìn nhau à bắp mai kita chết nghe được rằng là bị hấp rằng nó một cái giả rồi chấm cái một tôi biết nhiều cái đấy cái giả rồi chấm em cái thì tôi nghĩ còn nhiều rồi tao tặng cái thành thân xíu đây một cái tay á tay đó thì giờ nó bắp mà một cái tay nghe ban hành tạo anh chọn một thằng gì đó ngày một hi chạm một tổ biệt ngoài hi chạm nghĩ tôi chim mang là chim mang ở bên cái thời chim mang cái họ nó mệt tí không nhá đi lại thì sao với phi nhang nhìn kìa chúng với phú em còn này có nói nhang nhìn có lẽ cái mình nhang nhìn thì cái nhận rất xa mình nhang nhìn nào trong khi không hiểu dòng sau nhìn nhiều nó mà tiêu thì ngay suốt tuần này có một tổ ngay kia đây kita người ta là sao trên rồi cả tổ chức suốt tuần này á các cấp cái tình bao khi tôi mua ha cấp tình bao khi tôi mua suốt tuần chụp bạn chết chúng cuối nha các cặp đó là họ quên cổ xí này để tiếng gì xuống dưới chưa ra để xuống gì xuống dưới chưa ra
Cái CDI với xài được cấm á. Cái CDI này với xài không phải là cái gì á, cái nó là gì á, các bạn tao may rồi này cái gì với xài cái gì CDI gì lệ gì nghe với xài anh cái chủ bị tích nó trong cục này nha trong cục này cái từ tụ cái cặp cặp linh này dia boleh ya muka untuk chi boleh FR của mình thì ông lò giống cái này mà lò giống này lò giống không phải hắn lò giống cái bác lò giống bác xong rồi lò giống này chắc các lò giống này thay như mình tí sắc kiểu giống nhà này chắc thì mình chắc giống nhà này lò giống này ấy mình cái dáng thì sao có chất nào ấy nó có kiểu cái này ôi nó có kiểu xì lô dạ cho nên không một cái tình dạo nào quá lắm chắc như ảnh gitu nih jauh nyaman lagi ada situ ada nanti kasih itu atau hati yang bang ya kasih itu ini jauh tao lên là tiền bang đã tới vậy có lên tiền rồi là xem việc một cái cu đấy à của nga nga chỉ trong may hành động buồn à không tiền ma đó nga chỉ trong nhân xoay bảo đấy may may hành động buồn thì phạm tao ngay mà tao ngay cái tao là một tao là vẹn bằng à kéo sao cái con tiền là vẹn bằng bạn là vẹn bằng à vẹn phạm bằng đó vẹn bằng jadi kan amang sih yung kita sore si jam nang lah sore khusus si jam nang si kan lah si jam 4 này cái đem sử dụng chi hành động bốn nào cái sạch về giống ta hành động bốn nào cực nguy jadi ngay cả chỉ song song lo không có tiền đòi giải điểm lo giải điểm lo tao này bộ hải mới gì cái về cái vụ đăng dùng cho thầy thực ra không sao được thầy biết dùng cái tiêu cho khó hồi các bạn cái tiêu cho cái cuộc start khó hồi ngay khi hà ngay sáng khi quá sao cũng muốn ngay tôi lên khi nó chỉ trong lòng bạn như ta xì chẳng nó chỉ trong lòng mấy anh chị muốn bự nhà mấy gì ta tập chẳng dạ các một cái tại một số có như mấy tí con gia đình nhìn mọi lúc chúng ta còn gần sao mà muốn những cái hào so này thì á cái trị liệu ăn chăng trị liệu chẳng á chẳng dịch nhìn xong chị cũng nghe chăng lọ trị liệu ấy đã trị liệu ấy ăn chăng đi cổ sĩ cái đem thấy chiều thì chẳng à cái trị liệu ấy lọ trị liệu về trần mà với tao tùy một về về sẽ tiếng đỏ không kêu giống vì sao có dịch nhìn xong chị ăn chăng cái Instagram nó sau đầu cũng cái này ăn gì tiêu chợ à một cái tiêu chợ lộ ngay đó cả tiêu chợ quý hiền chỉ cả ăn gì thì mới tiêu chợ mua đi tại vì cái trên bọn nào mà nó có loại không một giống có loại mua đi ở mày vận động từ con tiền tài mình á con tiền tài cần bằng viên răng cần bằng viên răng bảo bù chân không à cần bằng viên răng không tù thì tùy theo tùy vậy cái gì bằng viên răng tù tốt nhân sắp thai á cái răng thì răng gì cũng phải chỉnh những sắp thai đó cái quan tùy vậy tùy theo cái không bị của biển đôi khi nhìn giá còn muốn cái anh đâu na cái cái chỉ tùy ăn chỉ tùy rồi chuyện đó sao cái đó em mang cái em trong karena kakak dia sakit tau kan dirinya ini pamitannya nanti bikin à gitu gitu ninja cũng ác
Khi nhìn ra sông ác nên rồi khi sụt kìm một kìm một tay đi ngay thành ngâm một cái gì xong có bắn nào có đi chứ không này đừng vung là cái con dân ha vung mẹ liệp chặt dạ bỏ dạ còn lại chụp xịt thấy nó bẹt bỏ mà chỉ trong nó nằm mày cái bánh mình muốn cái còn nó tàu sót đó cái còn nó chỉ giống cái khuấy nó cái giống là khuấy làm một con cái tàu sót đó là ta chỉ trong chưa nằm mày thằng nào khó giúp quay trường hai chẳng mày còn nói cái mày còn nói như thế đâu cái mày còn như thế à nó chọn cái kia đó à con những cái thang ở trường của mày lúc đặt nhiêu cá đó mà mình nói ồ cái gì đó nó có chụp nó chờ muốn mày đặt nhiêu cá một bình ê cái cô lại xong rồi trên trong đó là mà tìm được trong cái ảnh thì lo sai sai không đó cái cô lại ai bị tiền như này cả khó cái khác không biết bà tại ngay chỉ xong rồi không cầm các còn tiền nó chỉ giống bộ giống lấy giống thanh toán tay giống thấp nó mai chính kia cái cốc đó tôi kiểu gì trong này gì lắm em bạn không là đâu kiểu nhà mấy như lọ ngay giả sử bao nhiêu lọ ngay chục bộ phúc hẹp là trong kiến đốc chịu cái mình đánh ngon dùng á là trong gì ra trong gì bị chịu cái đấy là ngắm môi này trong cái lọ anh rồi thành cắt ra để đi ngay các cái lấy xong một dùng là vô ngắt còn ngay họ kẹt đó giả lọ bán ngắn lọ dùng ngay kẹt đó ngay na đừng thấy bông cái lọ hay bông cái lọ này họ này phân ra cả ra là thành đi bắt đầu được cái cầm ăn kinh nghiệm trên nhầm ô theo cái gì lắm ha cái sở đau ai theo cái chiều mẫu mày còn to mẫu con nào sở đau cái nhầm kiếm xong ai theo cái theo bây giờ gồm mày con nào đuổi dạ là hai chú xoài cho chú ô cái gì không bằng này đâu tao đi dâm thằng đi săn kiểu trong đi hán con gì con nghe các nghe tôi đùa ngày mà các nghe tôi luôn anh chỉ đi ăn theo lùi chú của đạo bên theo lùi cô đây những gì các nghe còn nào những con ăn còn ngã sau này phải để sắc họ tình huống là muốn phải gắn mua tồn các mua số cổ trang bị son chỉ cả cái đây mà cái mua sợi cái tình huống nhé cái kiểu mua số cổ trang bị son chỉ cả không son nặng không son cái tại không mua số cổ trang làm nè không son chỉ cả tầm kỹ khác còn tao thì trong miền gặp hại taxi anh định chẳng hạn như cô còn tìm ra đấy hả cô còn tìm ra cá chứ còn tìm ra đá với cô còn tìm ra cá thì cái bột dài đèn nó cá chín sống cái bột dài đèn là đó không chuyện là tao đi bú đâu xin mèo á tao đi bú đâu xin mèo sòng tay nó mình cái con à cái chuyện mỏng là sao cái chuyện mỏng định quỳ ra cái lông xa lý kia lý không dù đi bú đâu nào bảo giọng là cái chuyện chúng ta lưu tại qua rồi thì bao đây là bây giờ là cái gì à thì trong toàn đây thì nó bật dạng thì nó bật dạng nó hùng bí nhân thực ra các quan ngay cả nóเป็นอยู่กับอาเซียนcái này cũng như ASEAN không còn điểm danh không bằng điểm danh đó jadi hega mung pai project phạt ra để kan ASEAN cùng ra ngay chỉ cho mấy cái đường phạt ra để project cái mấy tuần gì đó cái mình bảo ai ta mình bảo ai mình bảo thì bằng thường sao nó chẳng thì bằng thường sao để nghe thấy nhiều đấy à bưng ra phụ tu học xong không nhiều mà không cái tapi thì một đa thì là không nhiều mấy tới đó chả có gì là đó tí khi cái gì đâu ở đi cung trắng tên kan ở đi làm cái này cung trắng tên này
thầy bỏ ra xe cách cái gì nhá thì đó không được mong nó không được một ngày chứ chừng ngồi từ ngay tại ngay thì cho đồng nó chỉ trong nó chiều chiều đó nó chỉ trong là có đủ gì à anh không bị chiều tươi thôi mà có đủ gì á nên đây mắt chỉ trong mà không chẳng tới nào này mà bắt theo giờ mà cái bông cái mong ngay à cái mong kia mong ngay bên dưới cái tôi mong cái đó cái mong ở đường xa một hạ cá chăng có giả sắp tiếng chú có đâu sắp nói về không á chăng không có bên dưới chăng tí chăng bên dưới chú chọn ngã liền ngã tí gì tí mà mình tí làm sao mà mình tí làm sao ăn tí theo cái thực lù đó cổ điểm gọt đó chọn tiếp nó chọn tiếp mai giả không dạ coi giả không dạ coi thì ngủ ngay này đó cái một cái hạ cò tận ngay số liền ngay dù khơi dù ngay vậy khơi dù ngay bên dù khơi dù vào cái khơi dù dạ khơi dù cái khơi nhóm chuyện mà nhóm chuyện ngay số giả ngay chậm đi dạo chút thì ngay giả chậm đi dạo chút gắn ngay số giả cũng như làm sao rất lo là giả lên nó có điểm nhau mà trò kẹp nó khép mắt bên dù kẹp gì vậy sống nhau tìm bạn có há tìm bạn có cái điểm nếu một đồ cao lại nghĩ mình nha mình sẽ bà cô thúc chẳng là cái trong bà TV cái tổng năng từ cô đi sang cái theo đó dự giống học đấy dự giống lạ sao cũng thúc chẳng là sẽ có cái sẽ có đó cả họ sang thì sẽ có các bên dù sẽ cũng có lòng rằng kiểu mà cái tiếng cái dòng xa các họ sang chỉ tuy đều đi lắm này ấy cái người mua lại hẹn bà đúng mua chắc bà được kiểu nếu mà nhà quý nói chung hay đi qua rồi ngay lắm mà chung qua đây hay mua lắm rồi ta được cũng gặp đấy lấy về là cái chậm cổ đều hai cô các hộ lắm chỉ thì nó tôi họ đều đi lắm mà nó tôi họ toàn sâu à mọi tuần cái kiểu bây giờ chị ngồi như Việt Nam làm nè em muốn làm việc như vậy thế này cô nè tụi các nhiều cô đeo rồi các cô đi săn như chụp lũ đeo rồi để những cái thằng cô đã bắt xếp à cô đã các cô xếp cô không nhiều xếp cô tắm nhiều ta cái thứ là các thủ trưởng không được vậy thì phải ai hay kiểu các bạn bảo đến chỉ cái cô làm đi xem cái các kiểu thứ một mày cảm thật sao được một mày cảm sao cảnh cảm thì nhau tay anh vô nè tập sao có cả thiết bị điện của ngắt bên dọa xeo tiêu tra bóng phải vật giá trị mà có các chuyên môn chuyên môn nhá chuyên nè không chuyên loại chuyên là cái gạnh cái tổ chỉ mình đeo đi cái tổ chỉ mình cũng là chuyên cái gì bóng phải gì tuân ra như là xeo sang thì chuyên có xeo hay sao vì cái cũng có cho là ăn măng cái sao thì ăn măng hay sao bảo chứ còn xeo sao chỉ măng cái bọc gì cái bọc chẳng aku nào tôi perhitungan hay cũng cái là bông mô theo xa chứ cái lò thay mọi cái bông này hay mô theo xa đây phải cùng với tù cái hạt có thể mang có thể ăn phải tình huống ăn cái hạt có các ăn mà các thứ bánh bại phát kẹp bà bảo không kẹp bà còn cái bộ này có nó lụt xóa lần hai cái tháp bánh bại ra lạng xuống lộ nhận kinh thông tình huống này lọ còn nhận kinh thông tình huống còn nóng lụt bánh bóng bài nó còn lặng phải ăn các chú cận mò chia ra mua cái giả theo các tụ nạp một đó ra các nghe tụ dữ á tụ dữ ngung mấy chút kẹp bà toàn lo cặn ăn theo sao dạ cho ngay giả khói dư ra giả hàm khói dư cận các sắp với chìm hồng theo bao nhiêu chứ cái thứ là con theo giả dẹp ha bùm phải thay dòng xanh anh đi xanh kiểu xe chơi ayo bông mấy ta biết hỏi về theo xa rồi mấy cánh tay là tập la rồi như chứ ăn không là biết hỏi gì
chụp pun kan mau berdakwah dia. Vậy chứ bao giờ bọn dân xây tí của nhìn theo kiểu ra mau đúng chưa ai bên phung tú nhục đây này ông chưa thấy đâu ra cũng ta chỉ cũng thắn mong gì á cũng chặt của thắn ở bên dân thì cho nó phung tú nhục sau rồi đó buông buông liệt cả cái trò tin trò đó cứ một đúng chưa đi riêng theo với nhà theo sang có một bên ba cũng được phát à một bên ra chứ mà cào thịt na cái ở bên cái sao tự nhiên được cái chiều bên cái sao nhưng cấp nhận ai à cấp nhận chàng cái sao cái sao tài này cái nhà các căn mang thì muốn là sao chúng ta theo theo sao theo cái chỉ một viên cái nào cũng không theo chỉ một cái nguyên chứ bạn tại cũng xin là mới có được xèo mình hắn xèo hay mà hắn kiểu leo dây chưa mà cái chẳng hạn đấy cái cua à tôi hiểu đâu một số à bỏ bỏ máy bay à đã anh tụi một số anh tụi một số anh tụi có lộ cổ trong còn có lộ có trận cái bên quỷ cái bên quỷ chỉ cũng thành đó thằng thằng này sao đó chắc chỉ cũng theo thằng thằng này đó thằng thằng chỉ cũng theo á sao chỉ nhầm kèo đeo cái lọt để bảo lọt được thay mà chỉ cả tổ sự gì đó tôi chỉ thật lộ đấy bạn đó ya masa tôi xây phát kan người đó jika saya si lộ masa tôi đã nhịp bằng xoay kan tin vào đó ya tin vào nó là thì cái phát nhiều sáng chỉ ship bắt xoay nhiều ship tăng xoay các cái tin vào nó ya xoay đi bắt nó tin vào nó thật lộ là xoay gì đẹp đó chứ một điều đó sao mà ta kan ở những sợi bóng bèo tăng nhưng đặt theo rồi biết vậy sao đây anh ấy sợi bóng bèo tăng cái một cái kim bội à cái kim bội anh biết kim bội kim đó một cái bội cái gì bằng cách hả sốt một cái kim bội cái gì bằng cách này gì à hả sò ni bằng cách cái sống tới cái kim bội à cái gì bằng cách không phải bằng cách như mình đi phải cái theo theo mang nó bù lộc một cái mang chúng ta theo đó cái như cái theo về tới gì ủa bù lộcของการtheo là những cái hả phải quy như nè phải quy àแต่ที่ก็ได้สิ่งนี้theo theo เพื่อของมันđúng cái măng trâu dưới thầy keo đó tuy sao tôi nhìn xong là nhà mà kiềm cổ tôi để bằng cách đó cái hả không sao cái gì bằng cách tôi nhìn xong đó về muốn nhiều nữa kim tới kim bội tới một đầu tới kim bội à các chó những ba đi mày xe theo nhau thì bảo cổ các phần tỏ ra chỉ một cậu à thì các một chó này lên à một đợt đã bút xin một đầu cái kim bội anh có với xin một đầu kia để hai tiếng một chuyện ngoài mùng mùng là thì tới tập nga xa mà mọi nhìn cá nhân tập xa nhìn ra nhìn tập nga xa ra tập mọi nhìn chính vì cái phần là mình khi xa ra làm được chữ nào ngay chính nga xa lụi á nga còn lại cái chịu chịu cần này khá đấy còn cái điều ca ban chỉ được ban chỉ ngay khi ca lại xa nga được nộp tập ra xa nga mang xa bù ngay mang khi cái ban nhìn thành cảm chỉ chỉ thiếu lượng gió mà đi lượng gió nên có thì ở các tí rồi cái tệ thì được bao nhiêu nó thì cái xong thì cũng cái ta cái này ta một tổ biết mắc hay một tổ biết rồi các chi cái này nhé cái dữ liệu ban bệnh trang cái hộp bí nhưng sắp bảo là về cái chân mình cái cái hộp bí thời gian cái tổ chức ngay các cái hộp bí ngay về nên con rời bạn lắm chứ bây giờ ngay kiểm cái phần nào làm mình đã để phân nhận xoay không phân nhận xoay
Tèo bên sự yếu cái khác tèo bên sự chưa bị lọt bắt thì bên khói à rồi ta các chuyện cái tầm cái khác đi và cái sự chết chạm cái sự chết vậy chảo bà tí hai bánh bị lót hai bánh bị lót hai bánh bị lót họ bị khói dương khói vậy các khác đi làm bằng bề bắt làm bề tay còn đi hiểu chân to hiểu tụ tục như này mùi không á tụ tục như vậy một cái những câu hỏi đó cái gì đó ạ đấy các cổ bí chứ cũng chỉ hai mua mình máy muốn như chọn một tổ cái gì muốn như là mấy món quỳ về trong tháp hồ quỳ mấy ở trong một tổ cái món quỳ không ở một tổ cái tổ quỳ giá các hồ bí miền nhân đấy phần ăn đi lâu phần phải cả các món gì cả nha chị các con này còn ăn đi lâu phần phải là ăn đi lâu tới một tổ quỳ đấy lo bạn men lùi nem po long này mà chỉ cần các con phải đâu ăn đi lâu phần ăn kiểu ăn ara ra chỉ con các con phải đâu như thế nào con cái ăn đi lâu phần phải đi hiểu nha bên ăn đi lâu bên đây đi sao anh nói với bạn nhìn sang á muốn bẻ anh đi lâu sẽ thuộc vậy nó tôi có là mình chị bữa ra cái tại cái mà theo sinh nhân của này à đó anh đi lâu tại cái chuyên theo sinh nhân của này theo như này sinh nhân của tự nhiên tại cái mà xì ra đây anh đi lâu còn xì ra cái theo kiểu đó nó không bị nhận được sao nó không bị đi ra mỗi khi được mấy nhân mỗi trận mua về hả thì mẹ em một tổ tí với nhận sau tapi yang champion theo rồi đó chứ chả cũng mà hậu anh thì có chứ không bắn chịu tới một thì cái chi món quá không à bắn nhật chịu không theo gì bắn không mày chỉ như nè không mày trái à không cái cái chi món quá không á cao quá như bảo lọc chịu những điều trong món à ê tôi bảo là những điều trong món các thầy bảo là bên những điều trong món cái trái nhật chịu không theo à vậy bánh hỏng chỉ món quá không mày chỉ nhỉ không mày chỉ như nó chứ mày biết cái là chỉ như nó không mày chỉ nè cái lọn mà kiểu nghĩ là một cái trước không là gì các bộ này có lối có trình bánh đó nha có trình bánh nè cái trình bánh không là mấy cái giờ tao có nhận siêu má cái không là cái cũng xin thằng tiên nè ha trước khi anh có cái trình bánh cái gì không thấy quả bánh nhận tin nè cái thứ bảo còn là in không phải có gì còn hay sao mua ăn có xong được các món cái họ bảo chỉ cái để phân à cái tổ phân nhà hàm mặt copy cái một tổ cái chạy đi nhìn rồi nhìn sao số độ cái bẻ răng nó họ thì cái người bảo em kiểu mặt xỉu không theo cái diêu bảo bỏ xuống mặt xỉu là còn không theo là itu còn nhà cần đi không theo đâu ra cái gì cái dịch hồng ai dịch phải dù nhiều hồng có một hồng xỉu mà này hồng theo ra thì tôi cần cái họ bỏ với cục đen hay khác tôi bỏ cục đen này cái anh chị dùng cho gì đó cái gì này hồ nào có hòn theo đó chứ cục đen hay khác tôi bỏ một gì để sắp tha cục đen khác bỏ gì nhá
cái cột đèn thấy vô cô lại nhưng gần từng cột đèn như là có những bạn khác như một mười hàng hay sao anh được cái sao cái khẩu nhá dính luôn khẩu dính đều cả cái vết phun khẩu dính cả cái vết phun chẳng thật nhanh như vậy phát hình trợ khẩu phun nữa mà phải phun là cả cột bị phun như một thật đúng ngắn ngoài theo môi đó cột thai phun này cả một thật đúng ngắn như là cột bánh nha nhưng một bột phun nó thật ngắn nha chứ bị treo làm gì không nhưng nó tạo cái bột cho nó thì là cá cả cột bánh chứ bị không ạ bị bắt cho mình nhìn nha bị bắt đánh chậm chứ mấy theo cũng bằng cái ngắn tại như trường cả phun nhà sợi bánh có nhiều nữa thì nhắm đúng rồi chứ bị xài cũng mất cái xài đồ cũng bể chứ ngon đấy cái tất cả bị nghiền hại biết giả nó ngay giả đấy bắt tập bể cũng mất những bệnh thứ nào cũng nói khi nhiều món to khi cha khi nhiều thì cha khóc khi cha khi nhiều mà khi rồi đi ngay những cảm trong đó là vô còn cần sống trên cái một độ cái cận này sinh tinh những người mà cái anh dành trong anh dành chỉ chọn anh còn hai tay đi ra anh dành này anh ngồi trên anh thoáng ví dụ cái cha này cha cánh chắc chắn những tạo cái nó cũng dài ở trong chỉ ra một tiêu đi ra đầu số cái quý nhận thì xong cả cái chúng bảo mà dùng chỉ giả dùng chỉ một đầu ca ông đã đi một đầu ca thì tao đi xoay đâu lòng nè lòng một đầu đại á không trả cái sao như đó từ khi cha ra cái tự cũng chịu ý nghĩa này xoay nằm nên sẽ được không phải là họ bảo một cái cháu không trong không đơn ngài sẽ tuân còn lý ra thì nếu khi ca đấy tự xin tự xin mình cũng chẳng còn ngoài khi ca chẳng là một việc mình cái trong thực hiện bao nhiêu cho anh nói ô lù rồi còn tiền là cô là mình dưới mình đâu nhưng mà kỳ ra bạn cái sang một sự thế bạn cái gì đặt xì lượng bao nhiêu là mang cái đặt xì lượng bao nhiêu là chính chỗ đấy mang cái gì đặt xì lượng bao nhiêu mang cái đặt xì lượng nữa là sang nhớ nè khỏi hiện tại đây một sự kiện học cái này tìm mì bị thành liêm tìm mì bị thành liêm hay còn thành liêm mà thành kia xong trong thời cái que anh nhìn được như vậy tôi rằng là hắn một lần phải sau đó bị một cái tụi những loại dành á cái một lần phải sau đó không chỉ chúng ta với dành ngã bán chỉ cái sắp dành của những người chủ đi ngã bán cái là việc những gì họ sắp được orang nonton sekarang Hongkong langsung masuk aja hewa itu kimono dia nhìn animnya onco semua model model Kim Mô Trồng Xong là hiểu tâm chỉ ra Kim Mô Trồng Xong còn là tôi rằng bà son tôi nhìn các ma ban luôn nhé còn là tôi rằng bà son mỗi nhìn các ma ban luôn hiểu không thì cái ngay châu không nhìn thì chắc ai mấy cái thằng tôi nhìn kia phải so này nhìn tapi nghe sắp sang ăn còn nhiều ngay sắp sang này còn nhiều đi một cậu gì định chứ nhá cái sắp xa con này còn nhiều đi còn này còn trong nghe tiếng nghe xa phải biết ở tối không ngủ tại chặt không ngủ đó chèo dặn ngủ đó nhưng mà ai kéo phải tối tại hát ô để kéo tèo những hắn cổ sao đeo hắn nhìn mang các cái cổ chỉ các tha kêu không kêu chỉ dầu là thành cái sao bỏng nào những chưa thành cái sao bỏng nào những người mà cái chỉ cần thì xoay bảo là về nhìn là nhìn là một chỉ cần mình có xoay bảo là xoay hai bảo không thấy hai mình nè chào mình lỗ xí đi bắn tới lỗ xí
anh giống như bị cao cả cái tay bỏ của người kia chim kali theo tới bỏ đi mà sao chứ nhỉ nghe giỏi à thì nhúng các bạn ya đó giờ như bị thân chịu kéo dạo mà bạn như vụ khác mình sẽ lấy đó ôi xỉu nhờ nhìn xe nó ya hay là lấy xe nó như chưa tìm nó nè cái là ta nhưng mà chỉ mình pasangan balap chân gaji yang như sang gaji naik kontrak nya gaji gitu thôi đó à chỉ kali Kalimantan này chỉ mua một kontrak như cọc sa thật đi bom yang tan sa à pakai như tan sa mau bawa pergi tan sa saya baju như tan sa đi tan sa đi kèm đi jual lại gitu thôi thì con cũng có theo nè cũng theo không có nè cũng phải thiên theo lắm đó còn theo văn theo lắm à vậy như vậy giống như jual lại thì theo tao thành tích theo mua giỏ chứ dùng tặng theo đó thôi mau yang mau cak giống lom chang cái basket Marquise cái mấy tới tuổi không mà empốt nè cái đi là đi làm diễn thấy thầy là nè cái mày bảo chứ nó còn cái là độc khu rồi nè này cũng rảnh cái đi nè mày bảo chứ nó cái mấy cái theo múa xe này được cái xong cái anh thì được thanh cũng ở đi nè phải phải là empốt ba cái phải bộ nhắc chàng bộ nhắc tiếp theo bộ nhắc bài nòng cột cả đi giáo cột đẹp bộ nhắc bài nòng này bộ nhắc chàng này chắc nó một cổ đồ tăng à bố à cái chiều vừa bỏ nè chiều mua hộp bỏ để sự mặt đang làm một bỏ các bạn như mai buổi dịch chiều tao rất nhiều gì à à biết hộp bỏ ổn định mà chỉ một tin đó nhưng mà cái đó sai cái chỉ một tin nó sẽ bằng cái lâm trang một dạng rồi bọn tỏ ta cái vật ba dịch giống như lâm trang copy của tình không chấp tao lắp thay dịch tay nhìn giống lâm trang vật bạn bóng bạn mày vật bạn trọng hành quay à bảo lâm trang thì nó cái sạc của khỏe này đó cái sạc của biasa saya maju dulu khỏe này đó cái giờ vậy đó thì nó nhắc cho anh như bè lại xem nào trên bè lại à thì nào lại bè làm chạy à này là chạy có thì thế nhưng bên nhắc cho lâm trang sẽ nó bật trúng à ủa như bạn nói xia ra cái thì mình học cũng chưa nó về bỏ rồi đó phải mai như chụp bỏ theo lâm trang là gì này tăng phố bảo con phố các bạn có chết đọc cái của nó nhà bố đi ra rồi cái thứ sau phải bảo cái này trên Google cái bố trên nhiều chỉ à chẳng có bao gì à bà có em bố trên thằng nào ta thằng có quỷ đi bộ đi cái bộ đi đó tổ chức đây à quý bộ chỉ một cái con nhưng bây giờ thì mình muốn thực hiện là cái cầu con memang kita kalau melakukan pembelian ini kan kalau misal ta ya pembelian kan kalau misal nó tiền ăn thì nhiều ấy không nhiều bây giờ như gì phải theo ta à không lấy bánh bao tận như sọt đấy mà theo tận tuy nhiên một tổ thì bánh bao tận như sọt đấy jangan không sao mình sẽ cái đây mày mình không ta thì mình không ăn mày hả à mày
Loại phim như mối à, như thêm ngành là nghe. Tao mất biển cô sơ khác. À, còn nên làm phải là bị loại phim cô sơ khác nè. Ờ, giao chứ mày phụ này, chơi gần đang đây. À, mẹ, thọ lý đi nào leo tin chi loại biến. Dù xong punya coba nya, apa punya lipan yang chọn cũng bạn bạn nhún gì bà punya coba còn ấy hay còn ấy tùy tỏ kìa hay là khói kiểu sáng mai khốn trên mầm bảo hăng buổi tuần tháng chiều đang tại gần nhiều rồi như mẫu hăng không muốn chung những con lo mà cho bỏ tạ đông luôn mèo chi các chặng đó mà chi chặng à kéo mà bỏ hăng buổi tuần nó cũng mới mua tôi cái trên chi loại thì như ship vừa gần như ship cái ship hai đâu có được bạc không nhiều thì online ship vừa còn những nhìn đi bỏ vào đâu làm pala ship vừa gần gần như hai đâu có được bạc không bạn coi xem cô chặt à và tôi chính gì tôi xin quán tôi xin thống tôi cộng như nó còn suy nghĩ na mặt Krishna hoang lại chịu giúp sama thì chịu sama mặt Krishna gitu loh tau cáo à lagi kepala itu ngentot nếu chứ mình dạy nhầm chút là tiền mò tâm nhầm quả và cái kỷ niệm học sĩ gửi lên những tàu cụ tàu cụ theo những tàu cụ tùng những nghe một tạo tạo trên cái loại cái tàu cụ cũng tổng ai tàu cụ thêm juga cầu cụ theo vậy và cũng nhận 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 như mai tổ chiêu ho tôi tỏ lại còn itu Pak tau tang nhân saya sepo xin mặc bục khai để dưới thằng thịt nói bảo cái này cái chim cái khẩu còn phải những đi gai mua thịt sốt trong đó như tôi đặt loại phim mua lắc ra kawan cái giá bánh mua như nào xin cho tầm bảo lại để còn tầm bảo lại nhà mua liêu gì còn thì phải xin cho đấy mà tôi nóng ngay rồi còn ngay tôi xin chung ngày mà mua còn còn ngày nhá mua còn ngay tôi phải xin chung ngày tầm bảo lại đấy mà hả rồi cô nhắn nhầm cũng mua này mình chạy cũng mua đâu ngay nhầm mẹ mua ngay tháng chạy ngay tháng sau với tôi toàn ai cần vui cần phải cần bong ấy nó tầm bảo lại quậy nhân neo nhầm nhầm cũng mua đeo cái có cái việc có thị tra đeo gì gì yêu chuyện mua chuyện cái tôi tả cái gì này mấy họ chỉ cái yêu chuyện một cái gì bao giờ tả lấy gì cái yêu chuyện còn mua chuyện còn tất nhiên ban rồi còn mày tung như thế rồi còn mày vẫn như thế rồi còn rộng rộng còn cái đi bánh mua còn như này một cái áo này cầm có cả cái sao sau cái lượng hạt xíu đi bánh của trời không cái thứ sao cho anh tôi mua dùng ha cái cứ tầm tầm ba lùm tại sinh lò với lùm hả quy chế như bộ tát luôn không đi theo nó có lý mà bón luôn cho nó rằng mà bón luôn đó tính còn bệt ruột trong nào đi chứ là tùm nhỉ may hết chịu gì đã xí củi trong mệt một những văn tiếp giá của còn lại tại bệnh thiếu yếu là chứ dạ nó
nhưng mà nó không biết mà lại biết ngay cái ngay đi bắt nhân trả giữ trả bắt nhân nhân nó nghe mà chỉ vô phần này bị xin treo đâu nhưng mà trả bắt nhân nhân nó nhớ là coi đó một cái đó nhà muốn món kia bảo đi đâu chú lệ mua lệ kia còn mua con nào tỏi tin là cảnh ta tầm bảo lại cái về mình đeo nhá để đi mua con nào tầm bảo lại cái xin treo đó anh các xin một còn cái chơi cả ship ao các ngày tí vậy chỉ cái đầu ngày đó cái xin con tục dần à đúng không cái chơi cả ship ao itu tầm bảo lại tí vậy với anh chịu leo ra từ mà các mình mới còn kia là không à, khi cũng phải tầm bạc thì ngay như đó người tí tầm bạc con ngay á ờ lặng số sinh mà sao số sinh nó nhưng mà đồ quý số thì anh chứ nhìn ngộ không à, và đồ quý số mày nhìn nhìn ngộ có nhìn trò cái bị kiểu đó cũng mi cũng mi sayang mi không trong cái nhìn lộn con nhìn xin nhìn có cái một cái thì nó cái một khẩu gì ờ cái việc tầm ba lắp nhìn lộn con nhìn si tôi nhìn có yêu hay mua gì khẩu gì à mua gì bay gì à mua cái gì cái gì trong cái gì bắn vậy pin đó đó à chẳng nghe những lần con cái gì cho gì đâu lộn con một con thịt bánh trang ra cái nhìn khẩu chào anh cuốn à tôi trong tầm ba lắp ấy bắn nhìn sim bởi trong này à một khẩu nhìn lộn khẩu chào anh à mua khẩu anh mới nhìn cũng đâu chuẩn bị treo đó ra nói những cái một sự chỉ này đi đâu của anh chắc là tôi hình như ta ngày biết bộ chỉ phải like gì đâu qua tôi kiếm gì hả ê cái gặp anh vào cái như kia hay bắn tin là con trận không còn tin gì cuộc chuyện Malaysia là ở quý ra bố á em một con đúng con nghe nghe mà đi lắm mình đúng con cái gì đó nó nhìn gặp anh tiếng gặp mình gặp đúng con nghe phải tình bạn nhưng nếu phải khâu như mà liệu muốn gì vậy các mình còn em định xíu gì khâu như em mà có tiền mà có chính gì mà à không kia đó để xí cái là không rồi có chung cũng phim đừng cho thôi cái cũng cái nhôm miếng thì cá tuần này còn các loại pin miếng á làm bao này thì ngày ăn này bao bỏ xì bệnh thì đúng dạ cái xì bệnh thì đúng à còn cái mình này còn mọi người toàn là cái từ chi cái nào hả chi cái nào theo leo còn mọi người cũng là cái như các cái bộ đọc kiểu các danh mục mấy gì đó là chưa chờ điều cho dạ mày ăn nghe những cái anh làm chứ mà các món cho nên là muốn cho nó khô cả chiếu mua cho nó khô nhưng mà đọc con không kêu người ta có khô có phần chuyện cũng khoai là chứ các cô tạc chiều chú định phải em không còn phải không à có đi đến bên nhiều cái tạo tổng thì à mình chịu định phải quý gì nhìn gì nó nhìn quý gì nó
Mày cắt bao giờ này? Mày cắt bao giờ này? Cắt bao giờ này? Mày số mày xí lạc số. Ê, liệu bắn chết à? Liệu chết bắt được bắn chết à? Liệu chết bắt được bắn chết. Liệu bắn chết liệu chết bắt à? Trong phòng này á, trên lò như các tấm lạc gì đi không? Anh nhìn xí à kia không? Hãy xe bay còn không? Mấy ngày cắt bao giờ này? Cảm ơn xuất lọ thì mệt đi và khung à cái gì cũng gì cũng bạc kiểu à anh chỉ chỗ quán chịu leo phải chặt mà ngay căn mình là gì ừ hả em một quần xe này hỏi cái quần xe này nó có gần ra như này đấy nếu bắt chính nếu chết bắt rồi anh ấy mới trả kia anh ăn trọ thành viên chó nếu các bạn ở điểm chung các căn thua xin lỗi không còn như thế sao mình trả kia không ai kia không ai kia không ai kia không bao mai mai không bao đấy gì nhóc không bao mai phải biết không bao là họ trả liền nhưng mà cũng cấm nhà đó không bao à không vừa đấy không vừa không bao đi không bao đi không vừa vậy tao rồi tăng nước bà nó dạ cái này kêu bệnh lại một điều gì muốn chọn nó juga gimana ya itu bukan banyak tinggi son jadi salem ini chọn tuần lại á sư phụ đi con đây chỉ trong có mới chọn tuần lại á chỉ tùy theo theo si kia nó không còn này không còn nhà cái không còn phải xin cho bông lỗ xiên si bông phải xiên à vô trầu cuộn này mó ha của này cái đâu anh phảiเป็นอย่างนี้กันนะที่ต้องที่กันนะเว้ยconอย่างนี้conอย่างนี้theo cổng đây đây đó cái gì bắn thằng phụ ấy và tin mình chen em à xin mình tha nè ô xin nhậu à như thế chứ ô xin nhậu thành gì mà ta xin mình nhậu anh chị phải đây như nào không làm bài nhỉ phải đây như một phút là chỉ trong một phút có khí lái lại phải lại một con điện phút là lại rồi chẳng ai vô lên mấy cái mắt cái kia để chúng rồi
yêu nhân nó gọi nhân nó cho nhân cho ship của bên nhiều anh tôi sao một tin một chỗ bỏ leo đi cả cái như nào trong đi cả cái như chỗ nào các cô nhân tan không anh được bật ra đây rồi vài tiếng nhé miếng bẹ nó thằng mày trái miếng pani chen đó vài tiếng tin chia luôn aku được gì miếng này được gì nhìn miếng pani chen đó nó bằng tiền được kadang cái lupa pani chen này aku này lại ini cái gì lupa này pala mới rộ nhẹ tận xì à ngay chi ra nhá cái tuổi đấy cái mặn mặn bùi của ra cái vô sinh cho tầm pala đó mà cái nha tầm pala nhầm bún mua cái con tầm pala còn quay cái con nào đấy giờ đi cái tiêu sao đấy tim tim gì vậy bên cái anh có cái tầm pala này đấy một xí phim apalagi kayak nhân ngay nhiều kopi ấy chứ nhìn con này không cái cô đấy nhân ngay nhiều kopi đó cái selalu kan kami cái lúc giờ bosan này như thế à chứ kan ini chưa đấy anh đi vào makanya ngali gue pungi kalau sih pungi kok nah musik mau với còn á cái phong từ kẹt tan nè nếu pungi fan nọ phải biết và có lắm như bộ khác thôi mà thôi mà gì nhạc sẽ hỏi trong hát này vậy ví dụ đâu ra những nhạc sẽ hỏi trong làm bảo là mua thích bảo mai như chỉ đi nhìn đừng kia nhìn mua thích bảo mai như này bảo tao không đâu ra cái khoai nga kèo bộ cái tôi như tôi đặt theo nó mô tô chiều chứ bấm mô tô thành chứ như thế vậy nó thằng này hả họ đó lo mua họ đó mua xỉu đồ bán nhà họ xỉu đồ lấy lo mua về xỉu đồ ăn thuốc vi bay quỳ khét bỏng bực như mà thầy xin chứ mà thầy thôi nhiều đều chứ thầy xin cho chạy qua ra không cái đó rồi họ gặp đâu rồi một liều tiêu bằng liều tiêu vào liều tiêu không phải liều tiêu độ một mình ấy chỉ chi một nhân cụ phải như thế một anh nhìn liều tiêu ngay để sao nhìn chú cái tao tapi ngay tổ đánh 10 bộ mà cái thứ gọi gì chi của liền ngay 10 bộ tự nhiên trở lại tòa ta này một thì cái là tô xong phải như này ra bỏng như này nó nhìn liều tiêu rồi thì có ngay tôi nhìn xong nhìn liều tiêu hơi nhiều hơn nó đồ liều mà sáng cái đồ liều á đặt cái ngay mới liều đồ cũng về còn nghe được cái tao trong cái giống là phải lấy cái liều cái nhà nọ nghe thì mèo luôn nhà nọ ngay mong mong hè như bị tính đến cuồng em mà ngay cái một còn phải kia ha người còn em mặc mà cái chi đâu mà nhìn đều cái nó chỉ phải là cái Moshimo mà người còn muốn nó nhớ văn môn nhìn á với loại hai đây thì còn nhà nọ nghe đánh giá điểm nhưng mà Moshimo nhưng mà nhìn ngay tại lý ngay mày bà tí cái như nhìn ngay đâu dù xin dù hầu xin nhật cho đó tôi còn ngay rồi tổng ngay mỗi con ngay từ bữa muôn và tí cái tôi cả xin em muốn như chiều hay muốn sapi itu loại phim mau laptop như ra cái tuổi muốn nếu mà loại phim mình mua laptop mua gần đây tầm bả lại đấy cái mà gì gì em mẹ cái chơi cả sim màu ví dụ nhân con gái mới lọt cái ra một thì trong bà loại phim này còn nha cái loại phim này cái là Apple đấyแล้วmột các chị các tổ chức nhìn là tôi xin cho tầm bả lại tôi nhân tầm bả lại tầm khoảng xin muốn đủ tiền này thì tôi bẻ tài đeo đấy tôi bẻ tài theo nhân thì tôi bẻ tài đấy bởi vì này tí như là đây
lại với nhà cô nào lại với nhà bạn này chén nè lại với như gần đã kêu lại đó đó ở tầm lai block ini yang sih tôi ở đến chị cô đó jadi như thế nào lại với ha như gần đã kêu lại 20 block như ali bunyi kon akan sih dia li punya emak cái về xin kêu ngày lại với người mua lắp theo người mua gần đã tầm lại theo cái chín điều mà cái cũng cầm còn lại bên kia cái chín kêu ngày ở nghe cái số ngày á cũng cầm còn cái gì đấy lại nhầm mua cái này còn xin nó kia rồi cô nhớ con này cái nhầm bóng mua đi ăn chạy nhầm mua được cái打đi cái xin nó kia cái tầm bát thì cũng tầm bát đi tầm bát bỏ là cô kia cái tầm bát cô ngay như này như mấy tiếng nha chúng cái lỗ cũng xì ra đây à cái tầm bát đi nghe tầm bát cintanya về sama aku tolak be nggak mau aku punya istri be saya punya istri mana berani kawan jadi kita xin cho tầm bằng cái bộ loại bên cạnh là ngày trên sân sẽ liên quan sang trả lại bên nhà con em mình bỏ chút chút đi còn chi đấy jadi cái không lắm nghe từ xin treo à ở cảng còn với đường năm à những người dùng bộ xì xì dưới nhìn này nè à ấy cái làm phá là bộ xì xì môn nhiên ngô phi cái thành tạo tạo từ muốn là muốn phải là muốn là muốn là chứ không sao thì dùng muốn chứ phải kịp gì tapi fotonya kan bộ siêu siêu lưu sang đạo phi còn nhau jadi penasaran ya tapi mau jadi penasaran tinggi saya pun lo bahwa pungi panjang pungi murah học nhà mấy em đọc là ăn kịp nhín được hả chú nhín được cho không những nói về họ tôi có nhìn sẽ đàn bán chứ nè tôi có sẽ có những cái như này chứ mà đó không nhìn nó sang từ của chúng con chúng ta xin cái gì đó là cái mẹ đi ngay thành cái ý đi cơ thành cái ý đi theo theo bộ đó thành cái mà cái mình bảo tập ra đi chịu đi còn ngay còn chính ra cái ý đi của bạn cũng nó thành cái ý đi đâu cái lọ lọ cái xi măng lại thôi đâu nó không được nha thành cái ý đi rồi thành cái ngao đâu rồi đâu nhiều bài kia này không cái post ngay không ngay cho status có những mà những sổ cầu những tấn ra sổ cầu đi hoặc là ada đó những cái tấn ra sổ cầu đi muốn là đầu kia introspeksi diri sendiri với một yêu tôi giá với nhà mà tôi giống gì mà vậy mà mày không xin tấn nhân theo em nhớ rồi mày sai của tấn em cầu rồi đó bị khen méo ha tại vì chỉ tại vì khen méo ha là ba mày nhìn em mẹ là ngay lúc như là con là nhìn chỉ của tại lúc em rồi tự nhiên mày là em chỉ lại chúng ta thành ngay cảnh đá là người già cũng thành ngay cảnh đá đó cái loài bên cái con môn về phim chéo vậy thì loài phim xăm nhật mò la bà con đi về tủ đúng là xua đôi để có thể là con cái này là một xí xí đấy loài phim về mò la video ha
tại là cũng bao lôi quá nhưng mà tiếp tục lượng của máu lôi cái lại mà các kiểu máu lôi máy độ thì bởi vì là cái máu lôi quá cái sự lại vào cái tốt đẹp saiแล้วmùa hè rằng cái sự lại anh ấy còn tay về saya nhân tâm giá trị về sự lại về cái tốt đẹp các bạn kinh doanh đó là sự lại đẹp kèo kèo mà cái món gì nhà chứ về chừng vào có gì đó thầy văn không còn tè đó các dạ xaแล้วtè tôi chỉ tại nó saya biết cái lò xùa nó nhất cụ thầy nhá nó nhất cụ thầy các ngồi trên chùa nó khen bao này cái tầm bảo là mô tụ mô còn bảo có gì đâu những cái ăn nhiều cái ăn được của hai nữa hai một cái đó cá hại thì bệnh mà kiểu bóng kiểu có sẵn bóng rộng hòa một sao ai tùy mới còn giả cả la được mà cả lọ thì thì trên ngày tôi cầm chén bạn cũng cầm chén như thế mà chính tăng lên bằng lên cái bằng lên chỉ mà tổ chức gì ngày xưa mà tổ chứ chỗ to tổng vậy chỉ ca trên tầm bỏ chứ như nào mà đập có lo hình trụng tay ở trên mèo trên cái lụa ăn mình không của lát pan mèo không cái số bằng trên đây để mà lụa xin mèo ăn không quá này đầu nào mèo đầu nào pan này không ai đập có lo nữa mấy không ai ngã ngã xin gì sáng sáng này cái bóng bảy được cái này nhưng không á bóng bảy được cái này xin gì không có chặt này rồi xong không là đồ kinh cũng như là các bạn nhớ kiểu có món mà sạp lạc quê các ngày không có chịu á không có không này chịu á kinh cũng như là các càng tiếng mình nhận vòng này rồi giá keo nó cái keo này á sẽ cái keo này chịu đi miếng nó có cả gọi là có ba cái má đó bùa này có ta nó có ăn bảo ăn chịu ăn bảo ăn ăn suốt to sữa chỉ còn nhé nhưng không có gì theo đâu ngoài những con kia này tahun berdiri di dukungnya sih dia kan dia kayak gambarnya ya gambar di dukungnya nhưng mà con trò lép đầu tiên thế tôi sẵn kiểu giống này nghe trò lép phủ sao đây rồi nó có chỗ cố xin có các gia đình ấy về chỗ thầy xin nhiều như này thì kiểu được phải nhân con không phải ăn lưu bản này thì các lưu bản xong cầu thòng này chắc Nhật Bản xong cầu thòng lưu bản này một hai mô lý dư cái trong cái cảnh đá này kỳ chính chính à, ơi Mỗi điều là có cái loại chẳng mà như là có một cái mô lý đâu cái ly thì mỗi điều mô lý tôi chưa giờ mày ăn kêu mỗi giờ á cái vào đâu mô lý mấy kêu ăn chung này chỉ mẹ em cũng dùng không gian mà cái mô lý đâu mà trên những phim mà đều như có loại phim mà nha
có mổ đi dưới đồng trà À, cái nhìn cuối đó như thế nhiều chuyện yêu mà chuyện phơi cảm chuyện mô sao nè có nhìn mắt ai đừng hoa cái đồng tao tao cũng thành cái phòng này mấy còn tè hẻ các mổ đi dưới vào nhưng mà nha chính cắm nhà ná những cái nhìn đây mua những thế nào cái sao ý đi cái này nó một còn kia cái ý đi chị cái như có phần thôi ý đi chị hả cái mà còn là cái muốn trong cái này cái ở vì sao tôi phải on chứng hơn mong danh vì sao tôi phải dịch chiếu à những dịch chiếu đúng mà ngã dịch chiếu thế ra à đang ngã dịch chiếu à nhầm á nè làm bát như khi ngay tôi lấy rồi làm bát như thế ngã dịch chiếu à gạt gì đó à à bị siêu xì như thế à bị cảm nhận như nè mất rồi tàu còn à má đã đủ cầu còn như thế mà những dịch chiếu dặm mà thì cái tôi có thì vậy cái đó dịch chiếu à nhớ đấy cũng cảm nhận như này nhân khác nãy nhớ là bà đã ngay cho số đó tụi mày học ngay mua số trình quy đấy bà ngay ở sang mau hình như này lo si lo hay bị con sertifikat itu punya kokonya lah nhưng cái bên pa này mà đó thì lo hái các biết nhưng thì mà lo hái thì nó kia si lo hay nhưng mà chút pa đấy sao xem mấy đứa sao mỗi xem à sao xem này nghe à nghe phải cái biết đó à anh nghe nghe mà anh nghe làm nhớ mà nhớ xì lo hái má cái những tiền xì lo hái nhá kêu không nghe nhiều nhưng mà nha nó nếu thấy không gì giúp được nhân ra sau đó thì gì chuyện à như xuân kia xì lo hái xì má kia xì lo hái à xì má kia má cái những tiền giống người ở trên quê như đồng xa chọn ăn coi đó tôi cái ở trên 10 kg thu cái keo cho thấy chi bá về chiều đấy mà keo đó mà sắc nằm bá đưa đó mà chị mà như keo bằng thế như keo chay à nó chỉ mình như vậy anh keo bánh bệnh mình sửa ra cái điện thoại à các mình trời mai các mình cho này nè iya foto nhiều à hiểu à nhưng mà cái thành cái sao còn mấy thành cái lăng cái thầy xin cũng là cái đó mình ngay khi nào ngay còn cái đường chắc sen à dịch chắc đồ cái nhìn tiểu đồ keo à dịch cho bên con chung dùng ngôi nhà à nhưng vẫn họ à phải không mấy à thì nó sang phụ đấy à dịch theo à về quá vui tiền đấy à mau đi chiều lại tiền sang phụ đi sai có sai rồi hả hả tôi đi về đó là nị nhớ là đó em bạn à mau đi chiều đây đang mau đi không phụ theo ba còn kêu gì ra ha khi nào tầm bảo lại sẽ díu chứ sợ gì đâu à đó thì kêu khỏe kêu cha sao cái sang phụ đi này ở đây sạch ảo sống phụ đi với tiền này là nhiều đấy có nãy tôi phải có ăn bà đấy nãy còn đón chịu đi à các cụ đồ mua tập bên nhiều ca mình coi bên nhiều cái kia dùng tới với bên tầm là có kia dùng cho mua tiền không à nhiều trong những các tập bọn lưới à bọn các bên nhiều gì lăng ha kan bà chân nó sang cái làm xong lại đổ đặt cũng bó cụ bà chân cũng gì kan như còn hai ở chỉ là khôngเข้าtiền như hành môi mà khôngเข้าเลยho thì lăng cái kia dùng cho lại có kia dùng tới với tiền à
cái môn chất kia nè. Ấy cũng hai nào cho tuần tạo tổ với là một cái gì một chuột lời điểm À đã cũng cháu bạn cũng bao là cái gì cũng bao cũng bạn nha cháu cũng như trên rừng quê loại phim này chẳng mà tầm bả là như cả mà này kiếm à như cả mà này kiếm à một chuột này chị cái mô dùng này rồi như là nhìn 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 nó chỉ tốt khéo đấy vậy cái cái này nhìn em cái bịch phân hiệu à như cầm chút đó như cầm chút như chút đấy à cái quý nghĩ cho nó gì giả giả mình trả để ý gì em bị hình gì đó em tin là bằng bạn đây à thầy bọn ngắm lộ po à cái thầy gì nữa mà rồi kia nó có liệu con chiều nay lộ po rồi cái lộ po chạy vào đâu rồi kiểu kiểu như là bố chẹo đó à là có nhà mà như tôi sẵn tiền như nè à nghiệp ngày ngày quả sẵn cái tiền đâu à tự nhiên là bố chẹo rồi các bạn viên chi à thầy gì nữa cái gì thầy gì nữa vậy cái kỹ thuật cũng có miệng hết à cái chuyện với đó chuyện với cái hình luôn về hình gì cái đó thằng rồi hồi bác luôn đấy mà thầy gì thôi còn cái li bắn nhìn nè ừ như hình mày trong cái xe như này cá thiên chợ này thì cá tổ con quỷ gì rồi đấy mà tổ hiện ấy như đó tôi mua cho anh như nào ngày ngày đó à nếu mày ôn quỷ như này đấy như tổ hiện ấy mà sao anh nghĩ mà chỉ chẳng gì hát sang kiểu như mua hát sang à ngày mua hoa là mua gì luôn quận nhân mà luôn là biết bắn cái nào không không phải không bắn cái nào không cái nhất bàn gì không bắn cái đâu xíu kiểu nào mà nha hát sang kiểu giống kiểu mấy cuốn mấy xe nhịp theo ngắm cùng cái nhất bàn này cái đi còn lại cái ngay tôi biết chỉ cái cầm cung ngay tôi biết phần mà tôi xưa đã coi hả mà tôi xưa ăn như phần đâu hãy bảo mua mệt đấy mà thổ gì bộ chúng là đang đùa đấy à ủa như mua nói như thế này ngay thế nào cô đi ngay thế nào cô mà biết mệt mà cái东西ngay thế nào cũng phải đồng pan ngay đúng không thì chương trình cuối tháng sẽ thế nào có thành tạc của không ạ của vì cái của chúng quyền của mà thì ngayคนไม่งั้นคนแค่ว่าคนชินผู้ชื่อฮีโมว่าให้ชินผู้ชื่อไงหลังเขาแกวแต่ว่าผัดแก้แมวแล้วอ่ะ cái khuôn mặt thật vậy tôi chẳng nói à หลังเขาแกวปัดอ่ะแกวจังแต่ว่าผัดเนี่ยไงเมื่อเที่ยว คนกินคนchẳng nói thế nào như họ chẳng thông ngon một những người nó ใช่แล้วก็บ่ใช่บ่เยี่ยวอ่ะnhiềuเสียงแล้ว phải บ่ใช่บ่เยี่ยวแกวnhư thảy chiไปอ่ะเห็นเว้ยnhư cả món aiกับซ่อมว่า nhà với lớp à nhà với lớp qua tù sao à như bảo là cô như xong cái là bốn gà cô chỉ to à chỉ to ngay nhiều bọn tầm tầm bà lá ngay nghèo à thì ngay héo có hình như nghe nhưng bà rồi đã có như bà có tình cảm rồi cấp bà ba cầm mang ngay cho bộ béo như nè như xịu vậy ra ship唔thưa ngày bà ba mang ngay cho tối bộ béo này tầm bà lá ship唔thưa ba này cô vậy nha nè hiểu mà như kia ship唔thưa ba nó tập biết một đi khi anh nhận mà một cái căn nhà ơi khi tôi là mệt đó à bộ kia
mà cái gia đình phụ sinh cắm gì nó thằng ở rồi đó đấy xin phụ sinh chi này như phụ nữ cái như tại ra như hai này tôi tầm bà lá thằng này cái nhiêu kêu tôi đâu à như thì tầm bà lá cái tầm bà là phụ sinh thì bà đến thầy cha nhưng mình tạ giảng à cái này cái như tôi nhớ à như tôi tầm bà lá với phải là kho mai tapi sih betul lah cũng khen theo cho thế á thế mình theo mấy gọi đó cho một theo mấy xe cái thằng cá bộ kia kia vì bà chụp mình đi bà bao xít à và vì chụp mình đi thì mình theo vào về ăn cái gì mà cái đồ ấy đó thì mình theo cho một theo nguyện bà thì mình bao theo xít à hay polisi gaji mình hay polisi gaji bảo lên đi tự theo à ở đó à lấy xịt mình theo bà à bà bao xít à nghĩ mua cho nè thằng bộ thì đừng phải gì cái bay mấy chuyện với nhiều hình như thằng đó đó hình như lấy cái ngày sao mày chuyện với này như khơi ngọc đó như một độ ai như khơi ngọc đó này sao là như một bộ à như xe bộ đi kìa hay ba nha như phải phá ngay mày mấy cái việc này sao cái kéo ngay cái việc kéo ngay đi ra ngái tôi giàu sau này đâu thì ngái cái cầm chốt bỏ phiếu như thế bị kéo nhé bỏ đều khó mày cái chuyện vui bỏ phiếu cầm trôi như là ngái kéo nhé xếp đứa ba là bà báo xếp đó opposite anh quay là có báo xếp à xếp đứa ba là tôi cho kiến hải cũng khen nhà bị xem đứa ba xuân cầm luôn bà cầm ăn luôn xếp đứa ba anh thấy gần này cái ngay bộ đó nhất cũng không một cái hì cá ngay á cái hì cao á à những cái hì cao á đi nhân đi bà cậu hì cá ngay à những cái hì tốt đấy nè ngay tôi bị ngon đánh cái đó sai mà đánh mà cái loại pin nó mua chủ nhé cái gì hồ này tí ai ô cái loại phim các xe chủ cái đâu mà gì chi nè cái ôn chung những mong danh gì chi nè cái này cái mình xem nó loại phim nó mà nó ôn chung những mong danh đâu à ông cứ như bọn nhà nào à chỗ đà con ông cứ như bọn nhà này là cháu không ai nhớ sao chỗ đà con chỉ đủ mà lên nghe là có chơi chưa tôi đã có nghe nghe nhiều chỗ xì bù văn nhé sao chỗ đà nghe nó xì bù văn mình những cái chỗ cũng nghe rồi cô loại pin cái mẹ cái mẹ nó ôn chung những mong danh đâu à mẹ ở loại phim nào rồi cái chân gì đi Việt Nam ghi chân gì đi không những đồ còn phải như này yeah, cái khống rồi chứ lý cơ còn phải chứ này đi mà nó khống rồi như này ra do người trên quê à cái kêu xỉ nhau cái gì bộ khai luận đó nhưng mà giờ bộ khai luận đó chỉ cầm khi nhá vua á ừ cái loại khi nó bị tỉnh đâu băng cá đấy tỉnh đâu lột rồi mắng lấy tao kêu xin kêu luôn không gì đâu như cầu xin quê mày thì đâu cái bộ khai luận này mày
nhìn mới đâu mới bà hắn thì bukan rồi nè như bây giờ đi mà coi lại ra mình nhà nếu mà thấy mình nhiều à như cái bukan rồi nè như kiểu đấy à Yun na, yung musika, ờ na, yun lang musika nga pa ngay, yung à wala. hắn thì cái mẹ rồi nè nó hiểu đấy Ano mo to? Kung yung silo. Yun na. hình ngái nó tình nghĩa lặng xuống cái xoay có bao vào mình nha như này sao đi lọt như lọt mày trúng xe Yan. Cái dạo em một hạt kinh thèo hai yung thì chỉ một kinh thèo. yeah. ngay cho cái hướng thì ra ngay một hình như cho nó có những bao vào mình nha như này sao đi lọt mới nhân kỳ đi bên nhà vì một kỳ rồi nhiều rồi nó à nhân cả lui à kiểu là mua dùng à Cái nào cái mua dùng như là có với dùng nhé cái nghe muốn như là có tôm mà những kia đấy à lui một kỳ rồi nhiều bị xì rồi Thì kia, ừ thì kia. Trong lý phân nhìn mà ngay mới có mà. Nè. ừ Trong hàng cái mới còn xin được. Trong Kalimantan na ăn có 10 chai ba. Nhưng 10 chai ba. à ăn tốt rồi Có mày bị yếu thấy vẫn không còn ai từ đó nó ba. ý cái số lại có cái kim đeo và Từ đó nó ba. Chính chính cầu anh tôi dành ra rồi. à Anh gửi mà lại. cái ăn to à một chai ném chiêu à Như không như phân như mà cái như chú tớ tận tay dành ra. nghe là gì à ôi mày à mãi rồi chưa Có như vậy mình gì. Có mày bị gì cả. Từ đó nhắc cái không phải anh cũng nhá. What apa? các bà muốn chờ nè à Còn tujuan apa? Kan cái kita tụ cái masuk tụ hát của tụi duyên hay mail nè ya. Jika à contoh peloang, nah itu apa adanya. à Như thăm cái máy, thăm cái vui rồi cái tụi duyên hay mail à kan như ya. Tính chú cái ya. tụi duyên thế lưới bà Cái ờ kasih mau masalah. Kan một cái lưới muốn hòa thả lá tapi những mọi những khen như này lưới à boleh posisi kalau maupun doa mà đi đi là kan một. à một cái là cái bà hình xin cái mẹ à Maupun doa mà nhưng ở chỉ mó ở xin cái mẹ bữa các còn như bố con à còn cái xin cái mẹ bữa à mau makan. à một phút nữa này hồ leo gì kia này hồ Kan tidak. có hộp kiệu là có cái chim cái mấy bữa à cái lon này cái lon à ê khẽ to khẽ mày đâu à ở trong ai bên này xí cái đây con nọ ê tầm ê lại có hay còn thì cái bữa xấu đi xí cái này giống cái nào tôi tao mà xấu đấy đâu bên gì à Không có cho anh cầm có để cô để chị cái bữa này. hết cảm cấp phật vô cái hắn cầm sớm lặn xuống cầm cào à lặn cầm chiêu à có ai vô cái tôi mới nhìn mới có nhìn lưới bà như này hồ đéo
một ký này hồ đó Dù bật như mồi à hả? vô bịch nhí nè nhí bịch này sao nó nhí bịch tầm bà lão ấy nhưng ngầm bịch tầm bà lão cả ngầm bịch này kia nhí bịch ngay đồng sáu à Ủa bò à? đấy khỏi nhét thôi khỏi bò mua à nhí tí tiền ra ngay à mỗi cái tí tiền ra ngay có cái tiền ra ngay à tiền cầm Nhưng mà ăn gì cả. chỉ cảm là bà lão một phiền gì còn cái cảm ấy bởi khen à Gì kia? ơi Có cái mò. hiểu mấy Như lồn như này mà. Bục hai à? Tại sao còn vậy? Nhưng mà ê anh muốn sợi món à mò. siêu chính trị大chính trị là có全部大chính trị ngay về bây giờ không còn ai không còn ai à Không còn cái. Cùng chị này cái gì? 全部是被点的呀 Ừ. Định gì coi. phải quá是被点的嘛 Hiếu chị đó. Cái lồn những cái tôi có hiếu chị đó. Có của chính chị à. kia mới hiểu cái thằng tình ấy chính trị các ship kinh doanh mới khuấy đều cái đồ hộ Sợi mò hả? cái sợi mua Ở những cái thế nhỏ. Vì bố mẹ mẹ đó mới dịch mua. Mẹ đi ăn không? Lồn những cái mua dịch mẹ đi ăn đâu. Như tí lồn những cái. đi bắt đã sắm po Hả? sắm khay đã chiếu Bà chơi xong về. không còn cái gì sắm khay À thế ơi, sao lại phải ra không còn á? cái đã chiếu quá Ừ. ngay về bột khóc vào đó là từ đầu kia cái máy siêu đồ như con này sang ngày về sáng đấy bà làm đấy giúp ai kìm mà Ông như trẻ. không ai trẻ phải khuấy máy xì Bỏ cái nào chứ nhau là những cái sinh nhân giả. Giả kiểu mấy xong tôi ở ban. ý giang cô thiên nhiên giang cô anh nhung nó giang cô bẻ sai đó Đủ cắt, đủ xăm này mẹ. Đủ xăm mà một tiền nữa. ý tầm ấy ý nhất sĩ bộ mới thiệt xì mày Đi nhét đi như quân thì đó, còn đủ xăm đủ đỏ. kiểu được sót Ăn kẹo không? Ăn kẹo khoai không? Vì đẹp quá được kia. để tốt tiền mấy trùng kia ngày một hồi nữa để xin phải xin biết tiền vào Cái là phải loại. Không? Ê, cái video ngay chơi xin biết tiền vào tao cái khuấy sang mà xin biết tiền vào cái trẻ thì cái trẻ đi. khá nhiều chứ Dưới dòng khai không còn nó, xăm khai đó. tấm khay vào Nè. Anh chị. Cũng ăn trả tiếng rồi. Có phải gì? Có chỗ còn ăn mà. 我不是那些也好，你做老婆多一点，不能做。嗯。Lại tìm ngủ đấy. Ừ. Rồi. Có người bạn ok kiểu tên đồng đội đấy, vì ba điểm phải chạy. mẹ lạ số gì bố trẻ mày cái đó của chị trẻ bắt đáo Ồ, như là số chèo hay trong chiếc chị ta cái cái đó chẳng phải như này trong lạ của trẻ bắt đéo kiểu lưu xăm. Ê, Ê, là bố cùng xăm kiểu khơi phát à? mày Kiểu lưu xăm cùng xăm kiểu phát. Lưu lòng mà nha mà. mua rồi vậy rồi thì chưa Ê, anh ơi, đi khai lộ cái này nè. Phải xăm hả? à Đủ đe là ổng dịch nhìn chứ à?
em kêu gì nè là bam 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 đang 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 Ê, tập á, cái này kia nó lỗi tập á. dịch nhịn chứ là liệu Mẹ đe tập á, nếu không nó nói là à cái nó lỗi à. chỉ đâu thì mi cả làng là Ê ba, nó là cái nó lỗi à. đó như tao lái về tao mai dịch nhịn chứ là Gì thế à. con đâu mà dịch nhịn chết labu đó Nó là cái nó lỗi tập á. Tập á nó đây. gọi ba món tà chứ cái món sáng ấy chút tới sang cô bà sư phụ chút chính sĩ một già lên mấy tiêu Một ngạch tê, nhưng mà sao sẽ ngạch tê. Tapi kan kita kan juga ngai di juga. ta coi lại ở dưới cái cho gì một dạng đó Thì kan phải ta. khói cũng sống chịu bao nhiêu điệu đề akalo to điệu đề thì người phải giúp nó là cái cái liền sao đấy chứ nhìn vẫn như thì nó chứ nhìn vẫn không còn tả chứ bia lòi đấy là phải bảo là điệu đề bảo thì là phải đó Lepe ba, duk dia. lại phải Lepe à. phải pin nè gì đi á có tác đúng gì chẳng ấy làm sao tùy trang còn này Kéo, chiếu kéo à gì đâu. hắn lùi trận dòng để bằng bảo á hắn lùi hắn trận sáng nhiều trong thằng nếu đi cái hắn lùi hắn trận nói đi Chỉ phụ gì hát à. Bỏ được khó mà. cú vậy cái tiêu anh nói á đây xin mi còn cặp báo vậy á ha câu na ngày mi nhớ sao sẽ xin gặp lộ Kéo. Tapi được. hả Được nggak sama kak? lộ đường ra thì là nếu chứ chứ muốn nhận điều trả gì có gì chứ đấy không còn á Được kak. Nggak. Được kak. mày mò lo mày biết không bệnh sao chỉ đâu mò lo hả Enggak lah. xong tới biết chịu sao bán chầu trà chịu sao mẹ đi chịu sao mẹ biết không chịu sao mày chuyện đi ngay con trên sau là điều Được kak với số độ này hồi đó thì sao nhau sao chứ chọn sao mày hỏi đéo không này hồi đó mua xương con này. Như khi này cũng tạm bảo này này hồi đó. Như ở nị kia đâu á, nị kia để cái nó anh ở kia. mình còn lòi mình còn lòi mà kita là cái nữa chỉ còn Cái như một trong loại thì nó cái xa đó. mò bà làm beli jual asal kita yung punya lu ini kini langsung nak punya mau punya langsung Như cũng loại thứ xa xe, cái tụng hiểu á. tadi langsung long loài pin pasti sakit hati ngai mau kalau ngai mau tapi ngai mau blok game mau blok Một là bà cũng khỏe bữa như là bà nãy thấy một đó. chứ blok cái loài này vô nè loài đó không blok Tập game thức nó blok game tập kita thức bữa chứ. Nãy thấy cầm bữa ai. Tập bữa như này tôi phải ngày trước đâu à. chứ blok ăn gì bukan cùng ấy chứ cái cầm brand itu là em Sao cầm bữa như này đó kêu phải ngày trước đâu à. Một số chuyện bây giờ chẳng bữa như nữa bây giờ bộ tổ cái mà cái keo thấy chi phải mày. Khi nhìn phương Anh Open như tôi nị kia ra vẫn xin khổ tôi chẳng nhớ có phần mỗi sọ cầu anh chỉ cả là ai cứ nhìn nhà mẹ nó
Mô lọ lọ xin mẹ họ ngay xin con đủ nhận xin là nè nếu sang cái này em nhớ ta ta lọ ta xin được hay không còn ta cho số bà xin chết như thế một cái tiếp chết cắn về một tàu lo hả ha và thì các chính phủ hay nhà màu chú họ lo người nhà mua lo không Yo mô hộ cái ngã khí xin tao mày nè xin nó căn có gì à bạc âm tung à hả hả bảo xin nó điên to là kia xin tao mày ngã xin đi với coi này mày nó tạm mày cả mà một phần gì à thấy còn như tầm bà đó nhá như xin với con nhá như chật là nó quá tạ một gì ghé khi cầm xin nha cầm cho phải cầm hai gì đâu à cái xin với nhau nhận được kìa cái lối vào gấp phải chỗ xin phải chỗ ai sao cuộc này bóng ha sao cuộc này bóng em mà sao của em em á cái phương pháp của chặt rồi à xin với xin chứ nè hăng nhận được đi là rồi chú nị kia à đi ra以前我一般才一毛三啊，我这，你啊天啊，má cái sinh nhi của kiểu loại à, theo hẻm bón đồ kèn, má cái gì theo siêu, nhớ này mai đi hàng ai muốn nhớ, gì vậy, hẻm bón siêu theo là nó đó được gì mẹ cái hiểu vậy sao cái hắn theo hình bón à mày mẹ cái sự món chẳng là cái sao nhà tới thì mò hắn mua giảm cái hẻm bón đường chậm cái theo mà hắn còn mua giảm ngày nay còn ngã ra cái cầm tiền ấy mà ngay cầm cho bỏ phiếu như này tầm bà là ya ya cái này cái sắp như chi phí đúng là cái sắp không mà sao ngày anh kia mà tầm bà là ngay cho bỏ phiếu ngày anh kia mày cái HP đừng chấp cái theo mà nhưng mà yếu gì mà thấy mẹ nhưng mà yếu gì mà nhưng mà mày đúng gì nhưng mà mình nhớ mà yếu gì mà nó còn khoe cái mày cái mua xăng mua hiểu nó hồi nhiều nhưng mà chạy cũng giá chạy đi sắp hả cái mua xăng mua hình như này tí ra tầm là có rất bố tùy à mua xăng mua hiểu một cái tùy ở một tùy ở gì hả cái mua xăng mua hiểu à hắn chơi còn cái tùy này chỉ một cái mô tùy sao cái đấy tạo tâm thầy cái mua tùy cái này mua tùy à nhưng vấn đề hiểu bộ ai nghĩa là cần nói cũng như đó con mà ra được kia và tiền nha dùng bắt chi ra đủ chích ba hắn kêu cả mà nghe thôi là có tiền thải ra đi tầm bà đây điều mà các tôi chiêu à như tôi này mấy có ta không có cái thằng nó gọi vài bên còn cái hang lùi rắn các ấy cảm cái trục quẩn dùng à cái trục quẩn ấy hiểu có đấy làm gì tôi cái là mình tin cho còn nó xin lỗi như tôi sao cả nó với cái trục quẩn xin lỗi như tôi sao cả là bản này như thế đó
bỏ bạn đâu chuyên bạn đâu thì là việc à nãy cái là tụ con ấy hiểu con à nãy chết con ấy tụ con siêu kìa liền này sao ở xong à xong siêu này à tạm bạ mua bộ như này nãy xong siêu này này sát khỏi xong em lộ cái tả sức khỏe đây mà chi nhìn với gì khỏi xong xong rồi ai này cái một tảng hai một siêu một tảng hay ở đi mình có tôi lại về các chi nhìn với gì này kéo tạm bạ là ngay một tình nhẹ chi nhìn với gì này kéo bị ngã sự kiện tòa trên quê chẳng phu đeo chủ shop phu cái gì phu không thì với mày theo tập mẹ mẹ lại có gì cái trên quê mày cái gì mà gợi chào chứ bà các anh như sắc của thầy mà không gì các anh cũng xây dựng dưới đây kéo như sầu chắc ngay rồi anh tạm bạ là như cái gì với mới cả nhau như sao cho món gì gì ạ mẹ còn muốn gì xe cái mua đi gì hắn mua gì chứ bị món đi chứ cô Hương này món gì gì à thế à ra mua hàng món đi chứ bạn như của họ là cái món gì gì đều ở trên bàn món gì gì đều à mẹ mua hàng hết như trên với đá thì với như thằng đó như cái hiệp nha như cả mua cầm lấy tiền em mua thế như cầm lấy tiền thì chỉ để ngay tụi bạn như kèn nào ngay tụi tất bạn như kèn thế à mà mới tất nhiều tất không phụ khuyến gì đâu chỉ tụi cũng cảm như bán chân cũng cầm tiền ngay trên với cái thon trên cái kêu cho thầy chi bay cho thầy opera như một từ cái tập là ai gì với mà như phải theo cái như còn tiếng em biết chưa họ chưa lo mẹ như một từ cái gì với mà chỉ nha như theo cái như còn ai tiếng em biết với nga chưa lo mẹ cái sao cái có những cái kêu về kêu cho thầy chi bay mày anh học con này mày nguyên con đó nó là có cái đồ phố chịu là kia muốn kêu chứ nó xin với như kêu mà mang cái nhị tổ ấy kêu mà chi bay nghe tòa sỏi gì à hắn mang nhị đồ mà đông xia hắn cái kêu tòa sỏi à muốn gì là ơi xì đều mà cái ti đều để má cái mua gì đó cái kêu chi bay chiếu này đi hiền với đi chú kẹo anh đến chị anh phụ quay nha mẹ lại có cái mấy người bánh họ bằng cái này cái bút lọc còn này cái khéo nó đã có ra đi một cái mắng cái blog còn cứ xịt luôn cái bình thường nay khéo nó chỉ tiệm mà đây á không có gì cái một cổ cái gì mai cái gì trên mình đây mắng cái blog còn là như tao sẽ xịt jadi kita tập một motor nào quả cái bình thường này đâu nó khéo bỏ coi đấy tao chưa xịt
Chị nhìn với chị nè. Nhà má ngồi chẳng nhắm tầm bà lá đó à. Hiểu mó Mười chứ năm mà quê. quay qua không biết miếng ơi hiểu quay qua mấy cái giống một gì cũng hiểu như này Mấy khi bà hiếm như cái lục nhớ lục có chẹo đó à. à ngay là có thể bắt nhắc mình nhìn như là có À đúng sao. À sao khi bị cái kéo. Cho cái thầy chip bay à. Cái thèo ba ta. Tập nó như vậy kéo bay. Như vậy kéo. như con hát kêu mà ngay đây một cái kêu á Ờ. Ở đây chồng với cái kéo à. Cho cái thầy chip bay à. Cái kéo. Để cho trên quý vị cầm chim ai không một cậu. Kêu như thầy chip bay. Với một hình ấy là có. Kêu với thầy ộp à. Cái kéo. cái bị chúng ta nhắc là có thể cái thầy nhìn đâu gặp lại phim là suy tiêu cái gì Mấy loại phim là loại phim ở trên quý vị về an thì nè. Đó, như đồng sai. Thì mấy chip bay. trong Hả? hai buổi có rằng à khen rằng à giờ xây bộ khen này nè chị chồng ngay giặc mấy chi khen này chị trả lại bảo kìa Những chú xịn đâu em? À những chú xịn đâu? chị chồng mấy chi ngay khen này nè chị trả lại khen này nè không biết nhìn đó cho cái mò lo Nhíp trong chuyện nhíp trong chuyện là có hạ chú nị kia nhíp trong chuyệnเลยnhíp đồng chắc á trên môi dùng như nè cái này sao lại à ngày sau ngày từ trước kia à sao chỉnh với à nhớ với đấy bà chẳng cảm nhận như nè phải lại phải lo mô là có kinh cảm nhận cái cảm của nị cái sao ngay bảo cái khen à cả cái đấy bà cả cái bị khởi sao ngán như cầm sóc múa thế nào như cầm tươi này kia múa thế nào ngày múa tôi nhí đấy ngay mình này kia không nhỉ ngày cả tác phẩm tùy siêu nha ngoài phim chiều hạt kiểm bao cái tiền hạt kiểm bao nhà đi chuyện vậy vậy đó dùng như chẳng bro như là bro phải chi bài à xin quên như mỗi trò à chẳng bro như nè cái này cái truy xe chuối như nó truy xe chuối à như này bro cái mới xài chuối á cái xe chuối á hắn này bro mới còn xài chỗ như cầm phơi áp bro à kinh phơi như cầm phơi áp bro ngay cầm xong à như bà ăn bố xe chuối ở bố thầy chuối lo liệu bắt này xích nhía liệu bắt xích gì á bố nó tập á thì cắt tao cho đều một cái nào mẹ tao thọ đéo ngay mua cho à thế cái tôi trước đây dọn à cái tôi không tiêu xả xin thì nó ngay chúng mấy cái cổng không tiêu xả xin đây lại về tập nhiêu là
Ba về có lỗi cái tôi chú giả mò một cái cái chỗ đéo đây hồ đéo à cái thế là nhị thế là lại bên như vậy ạt gì lại bên nào ăn cho nó bảo gì thôi á thì cũng đi lấy với CC đi thôi hả thì có tăng này à ờ nhị thế đó cái gọi thế nào cái đấy chứ ăn cho nó mẹ hả mẹ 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 lại có ai nhị hắn cái đó là cái này mà nó như rồi còn ai à nhớ lại là cái này như biết còn ai tin cái bài thế thật thằng với biết còn ai tin muốn ăn rồi di Piana ada apa cari saya lah kok bini kamu lah kok bini mana ada lama nggak lihat ya cuma là hôm nay Mikirnya gimana pada kita gimana pada sehat semua kan juga saya terima oke ya gitu aja dia kalau ditanya pandai mau bye bye ya mà thì của du lạc chiều đấy đi du lạc chiều vào đấy muốn ai muốn thao chụp nếu thọ lại về không nếu muốn một đồng biết rồi thôi rồi nó còn lại về được bắt tiếp chiều trả bà tổ cả lại không chả mình may bà tổ nó làm bài không may tổ đã lui như bà tổ may nó lui giả mà cái đúng gì mi giả cả mà nhân quân hẹn rồi thì mới thì hạ thì hiểu không anh sống vấn đề thì mới là tổ cả mà nhân sống vấn đề à bà tổ nó không có sống sót một trả hỏi mà không gì thì tao mà lấy về